Là các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta tiếp nối với cái công cụ brush trong Photoshop của chúng ta. Và cái công cụ brush của chúng ta thì đã làm được tuyết rồi đúng không? Thì bây giờ chúng ta có thể làm được mưa rơi không các bạn? Ok, vậy bây giờ tôi sẽ dạy cho các bạn cách làm mưa rơi như sau. Các bạn nhớ nhá. Hôm nay tạm thời lấy một cái ảnh rất là cũ từ hôm vài hôm trước. Đó là một cái ảnh nó đã có như này rồi. Và chúng ta bắt buộc phải làm mưa rơi. Mưa rơi trong trường hợp nào? Mưa rơi ứng dụng vào việc như thế nào? Thì các bạn cũng phải nên tính cho tôi. Ví dụ các bạn có thể làm một cái khung cảnh có hai người đang ngồi ăn lẩu với nhau, nhưng ngoài trời mưa nhưng nồi lẩu thì cực kỳ nóng. Thì có phải nó hay không? Đúng chưa? Vậy thì tự nhiên lại cái làm những cái hiệu ứng mưa này có tác dụng, còn nếu không thì nó lại không có tác dụng nha. Ok, các bạn nhìn vào đây cho tôi. Nào, việc đầu tiên là chúng ta lập ra một layer mới và chúng ta chọn vào một cái công cụ bút B. Nhớ nhá, công cụ bút B. Và công cụ bút B như thế này thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi chọn tạm một cái bút nào đó mà tôi mong muốn. Nhìn này chưa? Ok, và sau khi đã chọn bút xong thì các bạn để ý cho tôi là cái đầu bút nó to hay là nhỏ. Thì chúng ta sẽ giữ phím Alt, chúng ta kéo chuột xuống tí cho nó vừa phải thôi. Và sau khi làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ bắt buộc phải áp dụng cái việc cài đặt cái đầu bút đấy. Nhớ nhá, cài đặt vào bút đấy như sau. Chúng ta ấn F5 là điều chỉnh đầu bút. Thì trong cái phương diện như thế này thì các bạn chỉ cần kéo bẹt nó lại thôi. Nhìn thấy kéo bẹt lại chưa? Và chúng ta gõ vào đây giá trị là bằng bao nhiêu ạ? Bằng 1 chẳng hạn như này thì nó kéo bẹt như này, và chúng ta xoay cái góc độ cái bút của chúng ta là 90. Thì các bạn có thấy là nó theo chiều dọc như này không các bạn? Nhìn chưa? Và sau khi đã theo chiều dọc xong thì chúng ta giãn cách cái đầu bút ra. Các bạn sẽ nhìn thấy cái này chưa? Đây là những hạt mưa của chúng ta này. Thế thôi. Và sau khi hạt mưa xong thì chúng ta quay trở lại với việc cài đặt, nên sau đó là chúng ta ấn vào Shape Dynamic, là giá trị tạo ra cái đầu bút của chúng ta nó có to vừa và bé, nên là tôi tích vào đây một cái thì tôi kéo cái này lên. Thì các bạn có nhìn thấy to và bé chưa? Nhìn to và bé chưa? Đấy, cái giá trị đầu tiên là chúng ta sẽ tạo ra cái đầu bút to vừa bé. Cấp độ số 2 của các bạn là gì ạ? Các bạn sẽ chọn vào biểu tượng tiếp theo, đó là gì? Bay lên trên, phân tán chúng nó ra, thì bằng tích vào số 2 cho tôi. Đây ạ, scanting chỗ này các bạn tích vào đây cho tôi. Và khi tích vào đây một cái thì các bạn lưu ý cho tôi là tôi đã dạy từ bài trước, đó là không tích vào điểm đầu mà tích thẳng vào chữ. Hiểu cái này chưa? Và sau khi tích vào điểm này thì chúng ta sẽ ấn vào phần gì? Cầm cần gạt này, gạt sang phải thì các bạn có thấy nó lan tỏa ra ngoài chưa? Đấy, từ cái này kéo vào đây không phải ra những hạt mưa không ạ? Và sau khi đã có hạt mưa xong thì chúng ta sẽ quay xuống cái phần transfer của các bạn. Transfer chính là phần gì? Xa gần của cái hạt mưa đó. Nó có gần rõ xa thì mờ đi, và lúc này chúng ta kéo lên đây là xong. Sau khi đã làm xong, việc còn lại của các bạn chỉ việc làm sao? Tích thẳng vào và nằm chuột kéo đây này. Các bạn nhìn chưa? Các bạn có nhìn thấy không ạ? Và tất nhiên hạt mưa thì nó phải là màu gì? Đây các bạn nhìn nhá, tôi tích vào đây, nó phải là màu trắng, đúng không? Nên các bạn có thể chọn cho tôi một cái biểu tượng liên quan đến cái mưa như thế này chẳng hạn. Nhìn chưa? Và lúc này tôi sẽ chọn cho nó một cái màu trắng tinh. Ok, kéo đây. Có nhìn chưa? Nhìn hạt mưa tôi chưa? Thế là ra mưa thôi. Hiểu cái này chưa đã? Và cái này nó sẽ áp dụng cho việc là các bạn có thể ứng dụng cho khung cảnh, ứng dụng cho những cái làm ý đồ về thiết kế của các bạn. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Rồi, tiếp tục thứ hai của các bạn là gì? Hôm nay thì chúng ta sẽ bàn đến cái cách thứ hai, đó là cách tạo ra bút như thế nào. Các bạn hiểu không ạ? Chúng ta đã lấy từ cái bút thư viện rồi, nhưng bây giờ chúng ta tạo ra nó được không ạ? Ok, các bạn ghi đi cách tạo bút. Để muốn đưa cách tạo bút thì bây giờ tôi sẽ ấn vào biểu tượng như sau là cửa sổ E. Tôi sẽ chọn vào phần download, tôi sẽ chọn đến cái phần background. Và chúng ta nằm chuột xuống và tìm đến cái nơi được gọi là có cái background của các bạn. Và cái background này thì nó có rất nhiều kiểu cho các bạn nhá. Đầu tiên chúng ta kiếm một cái background theo kiểu mềm mại. Gỗ 3D mềm mại đây ạ. Trong cái phần này thì tôi sẽ chọn cho các bạn xem một cái background liên quan đến sự mềm mại đấy. Tôi tích vào đây và tôi ấn vào biểu tượng như sau. Tôi kéo ra Photoshop, thả vào đây. Và tôi có một cái background như này. Các bạn nhìn thấy background tôi chưa? Nếu background kiếm ở trên mạng nó bị mờ,
nó bị nhòe thì tôi dạy cho bạn một chiêu thức như sau. Tại vì cái này là cái không định hình nên bạn có thể dùng qua phương án là filter. Chúng ta chọn vào camera raw filter. Như này đúng không ạ? Đây là phương án làm từ một cái ảnh mờ trên mạng cho nó mịn màng hơn, bởi vì nó là background mà. Mình được quyền làm cho nó thế nào đấy là việc của mình đúng không? Tích vào đây cho tôi. Và sau khi tích vào xong thì toàn bộ những cái đường biên của đối tượng của chúng ta này, các bạn nhìn thấy tôi tích vào đây, nhìn thấy nó có hai phần nhá, tôi sẽ phóng to này, nhìn thấy phóng to chưa? Thì ở đây nó sẽ có một cái lệnh cho các bạn lựa chọn, đó là basic là một thằng. Thứ hai detail, cái phần detail này chính là phần làm mịn da. Đây được áp dụng cho cả chân dung lẫn hoàn toàn background nếu rơi trường hợp vỡ hình. Các bạn nhìn chỗ này vỡ hình không ạ? Thì các bạn chỉ cần tích vào đây cho tôi, và lúc này chúng ta sẽ đẩy cái phần noise nó lên là xong câu chuyện của chúng ta rồi. Nhìn thấy kéo chưa? Ok, tôi kéo tiếp cho các bạn xem. Có nhìn thấy chỗ này bên này mịn hơn bên này không ạ? Nhìn chưa? Rồi, sau khi làm xong này, bây giờ bạn chỉ cần kéo thêm một cái lần nữa thì tự khắc cái đường biên này nó cũng sắc nét hơn, và tôi kéo như này là được rồi. Nhìn thấy chưa? Trước và sau. Trước và sau. Nhìn thấy không? Cái bên này nó mịn hơn, và tất nhiên Tuấn ok, tôi đã có một cái background mới khá là mịn màng cho thiết kế của chúng ta rồi. Bước số 2 là gì ạ? Lúc này tôi mới tạo ra một cái bút, và cái bút thì các bạn sẽ có tiêu chí như sau, là các bạn sẽ vẽ từ cơ bản trước cho tôi. Nhìn này, lập ra một layer mới. Và chúng ta như ghi lưu ý là tất cả những cái dạng đầu bút từ Photoshop của chúng ta muốn tốt thì nó phải xuất phát từ màu đen. Nhớ nhá, còn nếu mà là màu khác thì nó sẽ không ra được đúng màu như các bạn mong muốn đâu ạ. Đây tôi lấy ví dụ cho các bạn xem. Tôi sẽ mượn một cái công cụ liên quan đến hình tròn và tôi vẽ vào đây ạ. Nhìn thấy vẽ đây chưa? Và lúc này sau khi vẽ xong thì tôi sẽ đổ cho nó một cái màu, nhưng không phải là màu đen, mà tôi sẽ đổ cho nó một cái màu xanh, hoặc là màu ghi, hay là cái màu gì ấy tùy các bạn, nhưng tóm lại không phải màu đen, được chưa? Tôi đổ trước cho các bạn màu ghi nhá. Và tôi đổ này, Alt Delete, các bạn thấy đen em delete không? Sau khi đã ấn Alt Delete xong thì bây giờ tôi lại tiếp tục, tôi sẽ tạo viền cho đối tượng. Còn nhớ tạo viền không ạ? Mọi người còn nhớ cách tạo viền cho đối tượng chưa? Bằng vùng chọn chưa? Thì có phải như thế này nhá. Để muốn tạo viền cho đối tượng, bạn nào chưa ghi, chưa hiểu, chưa học, xem lại cái phần này của tôi. Nhìn này, chuột phải vào vùng chọn và chọn vào stroke, còn nhớ không ạ? Ok, và lúc này tôi sẽ để cái viền này là màu đen xì cho các bạn. Nhìn thấy đen xì chưa? Nên tôi nói với bạn biết là nếu chúng ta bút của chúng ta là viền hoặc là đối tượng là màu đen, thì khi bạn tạo bút xong thì cái bút của bạn chọn màu nào sẽ đúng như màu đấy. Còn nếu bạn chọn là màu ghi, bạn vẽ ra thì toàn bộ bút bạn tạo ra nó sẽ là opacity, có nghĩa là bị mờ đi đấy, em hiểu không? Bút chuẩn nhất là màu đen nhé, chúng ta khẳng định lại được chưa? Rồi bây giờ thì tôi sẽ ấn ok và tôi chọn là số 3, ấn phát được này. Các bạn có nhìn thấy cái viền tôi màu đen chưa? Hiểu cái này chưa? Rồi bây giờ tạm thời tắt bỏ cái background dưới đi, bắt đầu tôi tạo ra một cái bút như thế này, được không ạ? Cách tạo bút này, bước 1 là dùng cái vùng chọn vẽ qua cái đối tượng của chúng ta. Phải nhớ rằng bây giờ sau này nó là củ khoai, sau này là củ sắn, hay là cái gì đấy tùy các bạn, nhưng tóm lại nó vẫn là phải là cái này, được chưa? Nhìn nhá. Rồi sau khi đã chọn xong thì bây giờ bước 1 là vẽ vùng tròn qua cái hình của đối tượng, được chưa? Bước 2 ấn vào Ctrl C. Ctrl C là copy, nhớ nhá. Bước 2 là copy. Bước 3 là chúng ta chọn vào edit và chúng ta sẽ có một cái lệnh là define brush preset, có nghĩa là biến nó trở thành cái bút. Nếu máy các bạn không có cái điều này, cài lại. Bảo là thế tại sao máy của em có? Thôi thầy có biết kỹ thuật không? Em giải thích làm gì cho đầu này, thôi cài lại cho nhanh. Được chưa? Tôi gặp nhiều học sinh như vậy rồi nên là tóm lại tôi đưa giải pháp luôn. Là tôi tóm lại cài lại, được chưa? Rồi nào, tích vào đây một cái thì ngay tức nó sẽ báo hiệu cho các bạn biết tên là gì. Tôi đặt tên là Khánh. Đấy, ví dụ đây là bút của tôi đặt tên là tôi là chuyện đương nhiên, đúng không ạ? Rồi, sau khi làm xong thì các bạn sẽ có con số của chúng ta là 137. Đây là cái đầu bút tôi vừa tạo ra bằng hình tròn. Có hiểu đoạn này không? Rồi, sau khi đã tạo xong thì tôi ấn ok phát thì tự khắc nhìn thấy cái đầu bút tôi có hình tròn chưa? Nó được luôn cái này luôn. Và lúc này tôi bật cái đầu này lên và bắt đầu tôi ấn vào Ctrl D, bắt đầu nhìn bút này. Nhìn nhá.
thầy sẽ chọn một cái màu xanh. Nhìn màu xanh chưa? Chỉ này tích phát vào nó này, lập ra một layer mới làm cho nó dễ tích phát. Có nhìn thấy cái viền xung quanh của nó đúng cái màu của này chưa? Nhưng cái bên trong nó bị mờ không? Nhìn thấy đồng ghép nhau chưa? Nó đồng ghép nhau này, nhìn thấy chưa? Ok, tôi chọn màu đỏ có được không? Màu đỏ thì tất nhiên cái viền của nó đúng là màu đỏ luôn. Có nhìn thấy viền màu đỏ chưa? Nhưng bên trong chỉ là opacity thôi, bởi vì bên trong là màu gì? Màu ghi, nhớ chưa? Nên các bạn lưu ý cho tôi là muốn ra được đúng cái màu của bút thì cái ảnh của chúng ta phải là màu gì ạ? Màu đen. Có hiểu đoạn này không nào? Ok, tích vào đây, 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 tích vào đây. Tích vào đây được không ạ? Xong chưa? Rồi, bây giờ tôi sẽ đưa giải pháp tiếp theo cho các bạn. Đó là gì? Chúng ta sẽ bỏ nguyên cái này đi và tôi cũng bỏ nguyên cái này đi. Tôi đã có cái đầu bút rồi, các bạn có đồng ý không ạ? Bây giờ trước khi mà tôi vẩy ra một cái, tôi có thể ấn F5 được không ạ? F5 biết chưa? Nào, ấn F5 đã biết rồi, cài đặt đã biết rồi. Tôi sẽ ấn vào biểu tượng là bút tiếp xếp. Các bạn tưởng tượng nhé, sau này cái đầu bút tôi sẽ biến thành bông hoa để quảng cáo cho xà phòng, quảng cáo cho nước hoa được không ạ? Ok, và tiếp theo này, các bạn sẽ nhìn thấy ở đây nó có một cái góc độ cho chúng ta là chúng ta cầm một cái spacing này, chúng ta kéo đây thì có phải nó giãn ra không em? Giãn ra. Sau khi giãn xong tôi ấn vào Set Dynamic để tôi tích vào độ to nhỏ được không ạ? To nhỏ. Tiếp theo tôi ấn vào phần phía dưới để làm gì? Tôi sẽ tăng cái giá trị banh trên banh dưới được không ạ? Được chưa? Nhìn thấy banh trên banh dưới chưa? Rồi tiếp tục ấn vào Transfer để tạo ra độ xa gần cho đối tượng. Vậy thì sau khi làm xong, bạn có đồng ý tôi lập ra một layer mới và tôi vẽ cái màu trắng tinh vào đây được không ạ? Thấy chưa? Mình tự vẽ này được không ạ? Và vẽ xong thì các bạn có thể được quyền dùng hoàn trộn vào overlay được không em? Màu nhìn thấy chưa? Cái đầu bút này nó to như này, tôi có thể thu nhỏ lại, tôi vẽ như này được không em? Có đúng không? Đó, ok. Nhưng trước khi vẽ tôi khuyên các bạn hãy dùng cho tôi một cái lệnh, đó là gradient theo thông số màu của màu tím, màu hồng này được không em? Nhìn nhá, tôi lập ra một layer mới. Tôi dùng một cái bút B. Và cái bút B này gradient của chúng ta là gì? Là tôi tích vào đây một điểm, tôi sẽ tích vào đây tôi chọn màu xanh. Tích vào đây tôi chọn màu hồng. Tích vào đây tôi chọn màu xanh này được không ạ? Các bạn có thấy là tôi có một cái gradient này không? Tôi kéo từ trái qua phải như này được không ạ? Hoặc từ phải qua trái như này, hoặc từ như này được không ạ? Nha. Và sau khi tôi đã có gradient xong thì các bạn có đồng ý với tôi là tôi sẽ tạo ra mặt nạ cho nó. Mà tạo ra mặt nạ thì có phải là khi ấn màu mặt nạ đầu tiên thì là màu trắng này thì nó sẽ giữ nguyên này không? Nhưng tôi đảo ngược cái mặt nạ này thành màu đen thì có phải cái này biến mất không? Nhìn nhé, vậy thì tôi ấn vào Ctrl Y thì có phải biến mất không? Vậy tôi hỏi bạn nhé, nếu nó là mặt nạ đen thì tôi dùng cái bút trắng tôi vẩy đến đâu thì có phải ra cái gradient đâu mà? Đúng chưa? Đấy vậy thì lúc này chúng ta chọn bút B. Bút B tôi đã cài đặt xong rồi thì đây là màu trắng của tôi 100, tôi vẩy ra có phải thì đúng là cái màu của tôi vừa làm không các bạn? Vậy thì trông cái bút nó sẽ chuyên nghiệp hơn rất nhiều. Nhìn này, phóng to. Đấy nha, tôi vẩy to này, xong thu nhỏ lại này. Được chưa? Đây là chuyên gia tạo ra background để chúng ta thiết kế đấy. Ví dụ, nếu làm những sản phẩm như này tôi hỏi bạn nhé, tôi chỉ cần cắt một đôi giày tôi đặt một phát vào là ăn tiền. Làm giày thể thao mà xem, cắt vào phát ăn ngay. Bởi vì sao? Tạo ra những cái bong bóng như này. Nhìn chưa? Nha, vậy thì bạn muốn là và sau khi làm xong thì bạn có thể quay trở ra và chọn một cái gradient khác được không ạ? Chọn một cái gradient khác như thế sao? Chúng ta ấn vào phím G, chúng ta chọn vào đấy. Basic của chúng ta đây, chúng ta kéo chuột xuống này. Ở đây chúng ta có quá nhiều những cái gradient, ví dụ xanh đỏ tím vàng cho bạn dễ nhìn nhá. Nhìn này, tôi tích vào đây. Tôi chỉ việc làm sao tôi kéo bên ngoài gradient thì nó hiển thị theo cái bóng này của tôi này, kéo này. Tôi nhìn thấy cái này chưa? Tôi kéo như này được không ạ? Tôi kéo như này được không ạ? Vậy các bạn có thấy là ở một số cái bến xe buýt hoặc thậm chí là một số cái quảng cáo background ấy, đèn led ấy, người ta làm theo kiểu này đấy. Thì các bạn có thể làm được, đúng không? Chúng ta sẽ làm sao? B. Phóng to này, và tất nhiên cái phần này thì tôi sẽ làm sao tôi vẽ ra như này, đấy là việc của tôi này, nhìn chưa? Đấy, màu sắc bạn muốn cho màu bao nhiêu thì đấy là việc của các bạn, được chưa? Rồi, bước số 2 tôi sẽ dạy cho bạn một chiêu thức như sau, đó là gì ạ? Nào, gradient trước đã, tôi kéo đây là xanh đỏ tím vàng, được chưa? Rồi, thứ hai là các bạn sẽ lấy ảnh ra làm gì? Bút cho tôi. Các bạn ghi đi cách lấy ảnh làm bút. Cái này cứ kiếm cái gì đẹp là chơi thôi. Nào.
Ctrl O. Chúng ta sẽ tìm đến một cái nơi rất là quan trọng, đó là chọn vào thư viện ảnh. Chúng ta sẽ chọn một cái đầu bút của chúng ta là phần gì? Omo. Nhìn thấy Omo chưa? Và sau cái Omo xong thì tôi có một cái bông hoa tên là hoa hồng. Được không? Tôi hỏi bạn nhá, hoa hồng thì có phải là để muốn ra một bông hoa chuẩn xác giống như cái đầu bút của chúng ta thì tôi sẽ làm một thao tác như sau là tôi biến hoa của tôi trở về đen trắng, được không ạ? Ok, Ctrl Shift U là trở hoa về đen trắng. Có nhìn thấy Ctrl Shift U chưa? Nhưng các bạn có nhìn thấy cái bông hoa này của tôi nó bị sao ạ? Nó có hơi bị bạc màu không? Nó bị sáng quá không? Thì chúng ta phải làm một cái nhiệm vụ như sau. Tôi có thể nhân bản cái hoa này làm 2 và tôi cho họa trộn là multi để cho nó đậm, được không ạ? Nhìn nhá, Ctrl G và sau đó họa trộn bằng gì? Multi. Thấy đậm hơn chưa? Thấy hoa hồng được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong này, bắt đầu tôi mới chơi một cái trò như sau là tôi ép cả hai cái này thành một bằng Ctrl E. Thì Ctrl E chưa? Rồi, sau khi Ctrl E xong thì bây giờ người ta mới làm cái gì ạ? Đó là tôi sẽ ấn vào một, là tôi ấn vào Ctrl E, nó tạo ra một cái vùng chọn xung quanh cái bông hoa. Đúng không? Giống như tôi vẽ một cái vùng chọn, được không ạ? Bước 1 nhé, để tạo bút này là phải chọn vùng chọn xung quanh cái đối tượng. Bước 2, Ctrl C. Biết Ctrl C chưa? Biết Ctrl C chưa? Ok. Bước 3 là chọn vào Edit, sau đó chọn vào cái gì ạ? Chọn vào bút, đúng không? Và lúc này các bạn đã có cho tôi một cái bút rất là quan trọng. Nhìn thấy cái bút này chưa? Bút bông hoa đây. Ấn ok thôi. Nhìn thấy bông hoa tôi xuất hiện chưa? Có luôn vào trong cái giá trị bông hoa tôi. Nhìn thấy bông hoa chưa? Hình tròn chưa? Xong. Bây giờ việc còn lại là qua background và thu nhỏ đầu bút lại. Và tôi tạm thời tôi tắt bỏ cái này được không ạ? Lập ra một layer mới và chọn một cái bút là màu xanh. Ví dụ tôi vẽ như này thì có phải là màu trắng như này không ạ? Đấy, nhìn thấy màu trắng chưa? Vậy thì trước khi vẽ thì tôi phải sao? Tích một cái. Nhìn thấy bông hoa tôi chưa? Đúng chưa em? Vậy thì trước khi vẽ bông hoa tôi có thể chọn một cái màu khác. Ví dụ tôi chọn vào hoa hồng được không em? Ok, tôi chọn vào hoa hồng. Ví dụ như này tôi tích vào đây được không ạ? Đúng chưa? Vậy thì trước khi làm bông hoa hồng thì tôi sẽ làm một cái thao tác như sau. Đó là tôi ấn F5 điều chỉnh đầu bút nhá. Được chưa? Bước số 1 tôi ấn vào bút tiếp xếp để làm gì? Tôi giãn cách cái đầu bút ra. Nhìn thấy không? Bước số 2 là chúng ta tích vào đâu ạ? Shape Dynamic là để điều chỉnh cái độ gì? To nhỏ của đầu bút. Đúng chưa? Tiếp theo này, các bạn còn nhớ cái phần jitter phía dưới không ạ? Đây là xoay của đầu bút khác nhau. Tôi cho xoay lung tung được không ạ? Nhìn xoay lung tung chưa? Rồi nhá, nhớ cái này nhá. Cái nào là xoay này trong cái phần này, được chưa? Tiếp theo bay lên trên bay dưới thì thuộc vào đây. Tôi cầm tôi kéo đây thì có phải bay trên bay dưới không? Tôi cho bay ít thôi. Sau đó tôi chọn vào transfer để làm gì? Xa gần của đối tượng thì tôi cho nó vừa thôi. Được chưa? Vậy bạn nhá, sau khi làm xong tôi thu nhỏ cái đầu bút tôi vẽ vào như này. Nhìn thấy chưa? Có nhìn thấy hoa tôi chưa? Ok, bạn có thể cho nó cái đầu bút nó hoa nó có thể nhỏ lại bằng phím A rồi kéo đây thì có phải tự nhiên tôi có hoa không ạ? Nhìn thấy chưa? Và thậm chí là khi mà các bạn làm cái này cho tôi là sẽ làm sao ạ? Chúng ta có thể cho bút chạy theo đường dẫn không ạ? Tôi thu nhỏ đầu bút tiếp và tôi ghi là một tí. Các bạn có nhìn thấy ảnh của tôi chưa? Được chưa? Đây, hoa của tôi đây. Hoa tôi đây. Đúng chưa? Rồi, vậy thì khi mà các bạn phóng to thì bạn sẽ có hoa to hơn, hoa lớn hơn, ok. Nhưng mà các bạn có thấy nó có xa gần khác nhau không? Đấy nhá, tùy thuộc vào tính chất của các bạn, bạn thích làm gì nó tùy bạn, nhìn thấy chưa? Đấy nhá, hoa to, hoa nhỏ, hoa gần. Thì trong cái vấn đề điều chỉnh đầu bút của chúng ta nữa thì nó có phần F5 của chúng ta, nó có phần đó là đua bút nhá. Color Dynamic, nhìn thấy chưa? Và Color Dynamic này nó có phần Hue Saturation thì ở đây tôi đã để là màu hồng trên. Và tôi tích phần dưới tôi sẽ để là một cái màu vàng nữa cho các bạn. Nhìn thấy cần hai cái này màu khác nhau chưa? Hoặc các bạn có thể tích màu vàng này để là màu xanh cho tôi ạ. Nhìn chưa? Và lúc này tôi để cái Hue này kéo hết cỡ lên để làm sao? Các bạn nhìn tôi kéo ra này. Đấy ạ. Chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng phần đua bút Color và chúng ta kéo đây ạ. Nhìn nhá. Vẽ ra này, các bạn có nhìn thấy nhiều loại bút chưa? Vẽ lần thứ 2 này, vẽ lần thứ 3 này. Và cứ mỗi lần mà vẽ lại một lần như này thì các bạn có thấy nó có nhiều màu không ạ? Nhìn thấy nhiều màu chưa? Này, vẽ ra này thành màu tím này, nhìn thấy không ạ?
bởi vì nó trộn hai thằng này lại với nhau. Hiểu cái này chưa đã? Ok. Tùy thuộc các bạn có thấy là quảng cáo xà phòng Downy được không ạ? Vậy thì xà phòng nó sẽ đi từ đâu ạ? Các bạn viết bút chạy theo đường dẫn rồi đúng không? Chỉ việc làm sao? Chọn file, chọn vào biểu tượng là Ctrl O. Sau khi Ctrl O xong thì tôi có xà phòng như này đúng không? Tôi kèm vào đây. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và sang file thiết kế. Ctrl V của chúng ta đã có cái chai. Tiếp theo, sau đó thì ấn vào Ctrl T và thu nhỏ lại thì bạn có được một cái chai như thế này và đặt được giữa không trung của chúng ta đặt như này đúng không ạ? Theo thông lệ bình thường thì các bạn nhìn cho tôi ở đây, tôi xử lý mấy cái việc như sau nhá. Nhìn này, cái ảnh của chúng ta là cái background này đúng không? Cái này tôi không dùng nữa, tôi bỏ đi ạ, bỏ layer này đi. Tôi cũng không dùng đến cái layer này nữa, tôi bỏ luôn cái này đi được chưa? Bây giờ chỉ có hai thứ thôi, một background, nhìn thấy background chưa? Hai là cái chai này đúng không? Đúng chưa? Vậy thì bây giờ người ta mới xử lý bằng cách như sau. Tôi sẽ lập ra một layer mới. Tôi mở khóa cho các bạn này. Tôi mở khóa nha. Lập ra một layer mới này. Tôi sẽ chọn đúng một cái màu đậm nhất. Tôi cho xuống dưới cùng. Nhìn này chưa? Cho xuống dưới cùng luôn. Và đổ màu này. Thì các bạn có đồng ý với tôi là lúc này cái hình này của chúng ta nó sẽ là như này không? Nhìn chưa? Bây giờ nhiệm vụ của chúng ta là gì? Cái này tôi sẽ cho là rõ và cái này nó càng xa thì càng mờ, có được không? Thì nhìn nhá, cái cách để làm không gian cho đối tượng thì gần rõ xa mờ mình làm cho nó không gian mà, thì mình làm bằng cách nào? Thì đây, các bạn nhìn vào đây cho tôi, filter, chúng ta chọn vào blur gallery và cái này được áp dụng cho cả việc chơi ảnh, cho việc chụp ảnh của các bạn. Giá trị đầu tiên mà các bạn làm quen đó là gì? Làm mờ theo điểm. Nghĩa là sao? Có nghĩa là khi bạn tích vào đây thì bạn tích vào đâu thì sẽ mờ đấy. Nhìn thấy chưa? Mờ. Chỗ này mờ cho em. Nhìn chưa? Bởi vì cái điểm này, nhìn thấy cái điểm này chưa? Tôi đặt vào đây tôi cho nó mờ nhá, nhìn chưa? Tôi có thể tăng cái giá trị mờ này lên được không ạ? Được chưa? Nhưng bạn có thích chỗ này rõ không? Bạn tích vào đây cho tôi và sao kéo này về vị trí cũ. Các bạn có thấy là tôi đang làm điều khiển những cái vị trí tôi muốn nhấn chính phụ không ạ? Bạn muốn nhấn chính phụ đấy là tùy bạn, mà bạn tích vào đây bạn sẽ tăng cái này lên một tí nữa để cho nó rõ lên. Tôi sẽ lấy hai cái này này, còn phần này tôi mờ. Chỗ này có cần mờ không em? Ok, tôi tích vào đây tôi lại cho nó mờ đi. Đấy, nhưng trên thì rõ nhưng dưới thì mờ, thấy là chỗ này rõ chưa? Hiểu cái này chưa? Nên người ta có thể được quyền chơi một cái background như này không ạ? Background tôi có sẵn nhưng mà ở chỗ nào nó cũng rõ. Nhưng bây giờ tôi muốn nhấn mạnh ở phần phía giữa. Đấy. Và sau khi đã làm xong được này thì bạn chỉ việc ấn ok thôi là đã xong. Đây là mờ theo điểm. Tích vào chỗ nào bạn muốn mờ thì bạn tăng cái giá trị lên. Còn muốn chỗ nào mà rõ thì bạn sẽ kéo xuống. Hiểu cái này không ạ? Trong ảnh cưới, các bạn còn nhớ cái bài hôm trước có hai đứa đứng với nhau không? Tôi cho cái vai nó mờ ấy, bởi vì tôi tích vào vị trí vai tôi sẽ kéo cho vai nó mờ đi. Còn mặt thì tôi tích vào và tôi kéo về vị trí cũ để làm gì? Nó không mờ nữa. Nhá. Ok, sau khi đã làm xong tôi đã chọn lựa xong được một thằng mờ được như này, được chưa? Hiểu cái này chưa đã? Nhưng nếu mà làm như này thì chúng ta sẽ rơi vào trường hợp bị động. Nên để ý cái đoạn này cho tôi là trước khi làm bất cứ một hiệu ứng nào từ filter, bạn hãy làm cho tôi một thao tác như sau, đó là chuột phải chọn vào phần Convert Smart Object. Thì toàn bộ cái filter của bạn sẽ được nhảy xuống phía dưới của cái ảnh. Và sau này bạn muốn vứt đi cái hiệu ứng đi thì bạn có thể vứt thoải mái mà không ảnh hưởng đến cạnh của các bạn nữa. Nhìn nhá, Convert Smart Object. Nhìn thấy Convert Smart Object chưa? Nó có biểu tượng cái hộp này. Cái này cực kỳ quan trọng khi dùng filter. Và lúc này các bạn chỉ cần chọn vào filter cho tôi và chọn vào blur và chúng ta chọn vào blur gallery, chọn vào đây là điểm đúng không? Nhìn thấy vẫn mờ không? Tôi sẽ cầm điểm này tôi sẽ đẩy vào đây giống hệt nhau. Sau tôi tích vào điểm này tôi sẽ làm sao cho nó rõ lên. Đúng chưa? Và tích theo điểm này nó làm sao ạ? Tôi tích vào điểm này tôi sẽ cho nó rõ lên ạ. Được chưa? Và điểm này thì tôi sẽ cho nó mờ đi ạ. Các bạn có thấy là tôi đang làm xong chưa? Và sau khi đã làm xong tôi ấn ok này thì ngay tức cái này nhìn thấy chưa? Nó có một cái phần dưới này cho các bạn. Bạn muốn tắt và bật rất dễ, tắt này. Nhìn thấy không? Bật này. Hiểu cái này chưa? Có nghĩa là sau này em muốn điều khiển cái màu sắc hay là cái gì đó thì người ta điều khiển qua cái này. Và thậm chí làm sao người ta có thể tích đúp thẳng vào cái filter này luôn cho các bạn nhé. Nhìn thấy chưa? Nhìn nhá, tôi tích đúp vào nó. Nhìn nó quay trở lại chưa? Có thể thay đổi vị trí được không ạ? Nha, có thể thay đổi vị trí khi chúng ta làm điều này. Nhìn chưa? Tích vào đây cho tôi.
nhá, tích vào filter này, nhìn thấy không ạ? Và chúng ta có thể thay đổi vị trí, là không phải thích chỗ này nữa mà có thể dịch chuyển lên trên, đấy là việc của các bạn. Nhìn thấy chưa? Thì cái câu chuyện đây của chúng ta nó là chính là cái việc mà chúng ta đang làm đã xong một cái background. Và sau khi đã có background xong thì các bạn có đồng ý với tôi có thể tạo ra một cái mặt nạ như cái này được không ạ? Và tôi dùng phím gradient kéo từ trên xuống dưới với cái giá trị đen trắng để kéo như này được không ạ? Đây, kéo từ dưới lên trên như này đúng không? Là các bạn nhìn thấy khoảng không này kiểu giống như không gian chưa? Phải làm cho cái background chúng ta nó có không gian thì nó mới đẹp được. Rồi tiếp theo chuột phải chọn vào vị trí này và lúc này chúng ta đặt vào vị trí nào? Đây, tôi đã có cái nắp, tôi đã làm xong cái này rồi. Ở bước độ số 2 tôi sẽ làm cái việc thứ hai cho các bạn, đó là tôi ấn vào Ctrl G và tôi ấn vào Ctrl T và tôi kéo xuống như này đúng không ạ? Rất nhiều lần chúng ta đổ bóng cái này rồi và làm lại cho nó nhớ thôi. Dịch chuyển xuống một nấc. Nhìn thấy một nấc trong một khe chưa? Khi làm bóng đổ từ trên xuống dưới thì bạn hãy dịch chuyển xuống một chút xíu cho tôi để làm sao có một cái khe. Và cái khe này để làm gì? Để tí nữa chúng ta chọn thêm một cái bóng ở dưới nữa. Và theo thông lệ bình thường các bạn nhìn chọn phải chọn vào đây. Bước số 1 chọn đối tượng. Bước số 2 tạo mặt nạ. Bước số 3 chọn vào gradient đen trắng. Và bước số 4 là kéo thôi ạ. Kéo từ dưới lên trên, từ trên xuống dưới. Các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình của tôi nó sẽ kéo như thế này. Được chưa? Và sau khi là kéo xong thì chúng ta phóng to lên. Bạn nếu mà là người kỹ tính hãy chọn vào nó và chọn vào filter, blur, chọn vào Gaussian blur để làm sao cái bóng nó sẽ nhòe ra một độ. Có nhìn thấy chỗ dưới là phải nhòe ra một độ như này không ạ? Hiểu chưa đã? Có nghĩa là bạn muốn cho nó giống đến mức độ nào thì bạn quan sát được như nào thì bạn làm được như vậy. Nhá, xong chưa? Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta đã có bóng đổ của đối tượng rồi. Bước số 2 của chúng ta là gì? Chúng ta sẽ phải tạo một cái bóng ở dưới như hôm trước tôi đã làm cho các bạn. Đó là gì? Tôi sẽ vẽ một cái biểu tượng như thế này. Tôi sẽ vẽ như này được không ạ? Đó, hôm trước tôi có dạy bạn cái này rồi. Tôi lập ra một layer mới và tôi chọn vào công cụ là Shift F6. Tôi ôn lại bài cho các bạn. Tôi chọn vào số 5. Là độ làm mềm của vùng chọn. Và sau khi đã có làm mềm vùng chọn thì bạn hãy đổ cho tôi một cái màu đúng là cái màu background. Đây, màu background này cái này đúng không? Chúng ta sẽ chọn màu nó. Ít nhất chúng ta sẽ chọn này, không phải chọn màu đen. Và tất nhiên đổ thôi. Và sau khi đổ xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là đây là cái hình mà tôi vừa đổ xong. Thì nguyên tắc của cái bóng thì bao giờ cũng phải là nhòe là một nhá. Bước số 2 là các bạn sẽ phải chọn cho tôi là multi, là đậm màu. Và tiếp theo cái bóng thì phải nằm dưới cái hình, nên tôi chọn cái hình ở này, tôi chọn lên trên tất cả thì có phải là cái bóng xuống dưới không? Nhìn chưa? Và tiếp theo tôi chuột phải chọn vào đây và bắt đầu tôi ngồi tôi điều chỉnh một tí. Tại sao điều chỉnh tí? Đậm quá không? Đậm quá thì phải thu nhỏ lại để nhìn tổng quan. Hơi đậm xuống 7 được không ạ? 70%. Thế là nó cũng tốt hơn. Tiếp theo, sau khi đã làm xong nữa thì tôi sẽ có một cái biểu tượng nha. Tôi chuột phải chọn vào biểu tượng là thằng số này. Có nhìn ra ngày không ạ? Và sau khi thằng này xong thì các bạn nhìn này, tôi chuột phải vào nó. Bây giờ tôi nhân bản lên một lớp nữa là bằng Ctrl G thì có phải tôi có hai cái hình này không? Với hai cái hình này tôi được quyền khóa nền lại thì có phải tôi đổ luôn trực tiếp được một cái màu vào nó không ạ? Tôi đỡ phải quay trở lại vùng chọn cho đối tượng xong lập ra một layer mới xong lại đổ màu vào. Thì bây giờ tôi có thể khóa nền rồi đổ màu trực tiếp được như này không ạ? Các bạn có thấy là nó vẫn là một tiêu chí chúng ta học là tạo ra bóng như bằng cách là tôi đổ thẳng trực tiếp vào hình được không ạ? Cần gì vậy thì bây giờ thấy nhưng mà thay đổi như thế thì nó không được nhòe. Nhòe thì bằng cách nào? Lại tư duy nhá. Nhìn này, đã làm bóng thì phải nhòe. Mà nhòe thì phải vào đâu? Filter, blur, chọn vào Gaussian blur. Tất cả những cái thứ đơn giản xung quanh của chúng ta nếu mà chúng ta kiểm soát được nó thì làm ra những thứ thật sự là không đơn giản tí nào luôn. Và bạn sẽ có tư duy cái việc đó, bạn làm cho nó làm này, mở khóa, chọn vào filter, chọn vào blur, chọn vào Gaussian blur thì có phải nhòe chưa? Nhòe này ra bao nhiêu đấy là việc của các bạn, nhìn thấy nhòe chưa? Và sau khi nhòe xong bạn ấn OK cho tôi. Nguyên tắc của bóng đổ là gì? Ở đây người ta có mấy tiêu chí. Tiêu chí số 1 là bạn ấn vào Ctrl T và giữ Ctrl kéo nó xuống đây, bởi vì lý do ánh sáng chiếu từ phải qua trái vào thì bóng đổ nằm đây đúng không ạ? Đúng chưa? Rồi, phần thứ hai có nhiều người ta làm ra một tiêu chí nữa, đó là gì ạ? Chúng ta ấn vào biểu tượng là Image, Edit và chúng ta chọn vào Puppet Swap. Có nhìn thấy cái này chưa?
Và khi mà tôi tích vào pull backward này thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là một cái đường lưới của các bạn. Bạn sẽ được quyền hai sự lựa chọn. Một là bạn sẽ cầm cái biểu tượng này kéo vào đây. Đây là thằng số 1. Sau đó bạn sẽ kéo vào này cho tôi là thằng số 2. Và sau khi kéo xong thì nó tự nối vào với nhau. Lúc này chúng ta hãy chỉnh nuôi vào trong để làm sao cho nó phù hợp với cái bóng đổ của chúng ta. Nhìn này chưa? Nhìn này chưa? Và sau khi đã làm xong bạn chỉ cần ấn vào warp là bắt đầu công cuộc của chúng ta bẻ cong. Nhìn thấy warp chưa? Nha, tích vào đây một cái. Và sau khi warp xong thì bạn sẽ cầm điểm này, bạn kéo cái bóng này ra cho tôi bên này. Có nhìn thấy bóng đổ nó xuống không ạ? Ok, tôi kéo ở đây. Và từ bên này bụng này tôi kéo ở đây được không ạ? Có nhìn thấy bóng đổ có thể xuống chân tường hay là cái gì đó không ạ? Nhìn thấy chưa? Và chiêu thức này người ta có thể làm rất nhiều thể loại bóng cực kỳ chuẩn. Nha. Hiểu cái này chưa? Rồi kéo nuôi về đây một tí nữa cho tôi để đổ bóng ở đây, và cái này kéo nuôi xuống đây một tí nữa, và kéo nuôi xuống đây một tí nữa, được chưa? Và sau khi đã làm xong thì bạn ấn enter cho tôi, thì tôi đã có một cái bóng, và cái bóng thì phải ở đằng sau nên là ấn vào Ctrl ngoặc vào bên tay trái xuống dưới bóng nha. Nhìn giống đổ chân tường không? Vậy thì bạn muốn là đổ chân tường hay là đường cong hay là đường gì đó tùy thuộc vào các độ của bạn đấy. Và lúc này nguyên tắc của bóng thì bao giờ cũng phải là hòa trộn multi làm đậm màu. Và đã làm đậm màu thì hãy giảm cường độ nó đi một tí ạ. Được chưa? Các bạn có thấy không? Và sau khi làm xong này thì các bạn cũng muốn rằng là chỗ này đậm và chỗ này sẽ sáng, không thì thấy dùng qua mặt nạ nguyên tắc. Dùng gradient và kéo từ trên xuống dưới như thế này. Dưới lên trên. Các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Và tôi kéo dài thêm tí để nó lan tỏa như này được không ạ? Hiểu cái này chưa? Và tôi đã có được một cái hình thù thứ hai của cái hình của chúng ta đặt như không gian, đặt có không gian trong đây. Tiếp theo, giá trị thứ ba nữa của các bạn gì? Phải làm cái ảnh nó đẹp lên bằng Ctrl G một lớp, và chúng ta sẽ hòa trộn cho nó một giá trị như sau. Đó là gì? Chọn vào soft line, cái màu nó sẽ đẹp hơn. Nhìn trước sau chưa? Nhìn chưa? Ở cấp độ thứ ba nữa là gì? Bạn này ấn vào lần thứ hai là Ctrl G thêm một lớp nữa, thì có phải nó sẽ có hai lớp này không? Thì cái lớp thứ hai này tôi sẽ chọn cho nó sáng ảnh luôn. Nhìn sáng ảnh chưa? Thì cái này tôi sẽ phải tách nó ra bằng cách chuột phải chọn vào Blending Option. Cái này tôi hy vọng rằng các bạn đừng bao giờ quên nhá. Blending Option, và lúc này tôi sẽ lọc chỉ lấy trắng thôi. Nên tôi cầm cái biểu tượng tôi kéo hết từ đây, tôi lấy trắng thôi. Các nhìn thấy trắng của tôi chưa? Và đến đây rồi thì tôi tách cái này ra để tôi nằm cho độ nhòe ra để tôi kiểm tra trước và sau này. Hiểu cái này chưa? À, ảnh đẹp rồi. Ok. Xong chưa? Tiếp theo, sau khi đã được xong được cái phần này thì cái ảnh của chúng ta đã bắt sáng rồi. Vậy thì cái đoạn này các bạn có thể làm được không? Bạn có thể gẩy sáng chỗ này được không? Gẩy sáng chỗ này được không ạ? Đấy nhá. Thì nó cũng tương tự như cái này thôi. Các bạn chỉ cần ấn vào Ctrl G cho tôi một lớp, và lúc này tôi dùng hòa trộn là làm sáng ảnh. Có phải cái này sáng hơn chưa? Tôi sẽ chuột phải chọn là Blending Option. Có nhớ không ạ? Lọc toàn bộ những ông màu đen chỉ để lại trắng thôi. Có nhìn thấy cái màu trắng này của tôi còn lại cái này không? Giữ phím Alt tách ra thôi. Các bạn có nhìn này của tôi chưa? Và chúng ta kiểm tra trước sau nhá. Nhìn này. Trước, sau, trước, sau. Nhìn không? Báo nhá. Chỗ sáng này được nhưng mà chỗ sáng này bị sáng quá. Vậy thì có cách nào không? Thì các bạn nhìn vào đây cho tôi này. Nhìn này. Tôi tích vào đây một điểm. Các bạn có đồng ý với tôi là chỗ này nó là đang là mặt nạ màu trắng. Muốn dìm chỗ này đi thì phải dùng bút màu gì? Đúng rồi, màu đen. Màu đen thì phải là bút gì? Bút có thường không? Đấy, màu đen đâu? Màu đen đâu? Màu trắng thế này phải chọn màu đen. Nhưng khi tô như này thì có phải mất không? Người ta gọi là gẩy sáng hay là không thì tùy thuộc vào cái tính chất của mình thôi. Mình cầm đây mình kéo này, tôi không muốn độ sáng nó quá như này để nó sẽ tập trung cái này. Ok, chỗ này tôi chỉ muốn chỗ này thôi. Chỗ này tôi chỉ muốn chỗ này thôi để nó chìm vào lên. Chỗ này tôi gẩy sáng được rồi. Ok, chỗ này tôi sẽ loại trừ. Các bạn nhìn này. Có thấy nó sáng một tí chỗ này không ạ? Hiểu cách làm chưa? Rồi, tiếp theo. Sau khi đã làm xong thì các bạn đã từng làm những cái bông hoa. Bông hoa như vừa rồi tôi vừa chọn cho các bạn. Các bạn có thấy nó có một cái điều xảy ra là khi tôi chọn vào bút B, và cái bút B này nó thực sự vẽ hiệu quả trên nền gì ạ? Tôi sẽ tích vào đây cho các bạn bông hoa nhá. Nhìn này, tích vào đây. Các bạn có thấy là tôi ấn X, tôi tích vào đây thì nhìn này, tôi sẽ lập ra một layer mới trên cùng. Tôi tích vào đây một cái. Các bạn có thấy là tôi sẽ chọn màu sáng hơn đi. Các bạn thấy làm sao?
Các bạn có thấy bông hoa này nó giống như bông hoa âm bản và dương bản không? Bởi vì lý do cái bút này của bạn đang tạo ra bằng cái gì ạ? Bằng hình chính. Bạn muốn tạo ra bút mà khi bạn vẽ ra mà nó giống bông hoa này thì phải đảo ngược cái hoa này ngược lại. Hãy tạo bút lại cho tôi. Nhớ nhá, đoạn này quan trọng này, nhìn này. Các bạn có nhìn hoa này chưa? Tôi muốn tạo bút mà vẽ ra giống bông hoa này thì tôi phải ấn vào Ctrl Y. Biết Ctrl Y chưa? Biết Ctrl Y thì trắng biến thành đen và đen thì biến thành trắng đấy. Thì bây giờ tôi mới tạo bút của cái này đây ạ. Nào, bước 1 tôi lại chọn vào vùng chọn. Vùng chọn chưa? Bước 2 Ctrl C. Ctrl C chưa? Rồi, bước 3 Edit, chọn vào bút chưa? Bây giờ mới là bút, nhìn thấy chuẩn chưa? Giống bông hoa thật không? Bây giờ bạn muốn vẽ hoa hồng hay hoa tím hay là hoa xanh nó tùy thuộc cái này đấy. Ấn OK, đã xong. Bây giờ việc còn lại sang cho xem nhá. Ctrl Z lại này, nhìn này, thu nhỏ này. Bạn tích vào đây cho tôi. Có nhìn thấy giống bông hoa không? À, ra hoa thật. Các bạn ạ, chọn vào đây màu hồng xem có ra cái gì không. Thử tí vào đây thì xem nào. Wow, đúng hoa rồi. Hiểu cách làm việc chưa? Hiểu cách tạo bút chưa? Các bạn biết tại sao mà làm cô gái có thể vẩy một phát ra váy của mới tung ra rất nhiều loại hoa không ạ? Thì tí nữa chúng ta sẽ xét sau. Ok, bây giờ nhiệm vụ của tôi là gì? Tôi sẽ tạo ra một bông hoa chạy xung quanh của cái này được không ạ? Thì việc đầu tiên của tôi là tôi phải thử đầu bút đã bằng F5. Biết F5 chứ? Đầu tiên chúng ta phải làm gì ạ? Giãn cách cái đầu bút ra. Đúng không? Bước số 2 ấn vào Shape Dynamic để làm gì? Để điều chỉnh cái đầu bút hoa nó to nhỏ khác nhau cho nó đẹp. Bước số 3 là ấn vào cái gì? Xoay đầu bút. Con nhớ xoay đầu bút hướng khác nhau á. Đúng chưa? Rồi tiếp theo là ấn vào cái gì ạ? Ấn vào đây để làm gì? Để cho nó sẽ có độ gì? Bay lên trên là bay xuống dưới, bay ít thôi. Tôi không muốn cho nó bay nhiều. Hiểu không? Và cái này nó sẽ có gì? Nhiều hình hay là bớt hình tùy thuộc vào các bạn. Nhìn cái này chưa? Rồi tiếp theo chọn vào xa gần là transfer đây ạ. Transfer thì tôi chỉ để đến đây thôi. Và sau khi đã làm xong thì bắt đầu tôi sẽ chọn cho các bạn một cái bông tên là hoa hồng. Và sau khi tôi có hoa hồng xong tôi thu bút xuống và bắt đầu tôi vẩy ra như này, thử nghiệm trước đã. Có nhìn thấy thử nghiệm chưa? Ok. Rồi sau khi đã thử nghiệm xong rồi bây giờ tôi sẽ chọn cái bút nó sáng hơn một độ để tôi vẩy ra trước. Trông có vẻ ổn hơn. Rồi bây giờ các bạn nhìn như này cho tôi nhá. Nếu chúng ta chọn vào pen, nhìn không ạ? Chúng ta hãy tích vào đây một điểm. Nhìn nhá, tích này, đường dẫn này chạy từ đây đến đây. Vẽ thật điệu. Vẽ thật điệu. Được chưa? Vẽ thật điệu đến đây. Quảng cáo xà phòng nước hoa hồng, nhưng mỗi tội là cái này phải hoa hồng nhá. Ok, được chưa? Và lúc này tôi tích vào đây một điểm và tôi kéo vào đây một điểm cho các bạn. Nhìn này của tôi chưa? Và sau khi đã làm xong cái biểu tượng này thì các bạn chỉ việc làm sao? Hãy dùng pen nhá. Chính cái pen này chuột phải vào cái đường pen đó thì nó có một lệnh là Stroke Path. Các bạn có hai cách nhé. Bạn ấn vào phím B và ấn Enter thì bút vẫn chạy theo đường dẫn. Nhưng bạn chọn vào pen thì bạn chọn Stroke Path thì bạn chọn đầu bút cho nó. Ví dụ bút này và tích vào đây. Nhìn thấy bút chưa? Ấn OK, phát tự khắc bút chạy theo hướng dẫn. Nhìn thấy bút chạy theo hướng dẫn chưa? Hiểu cái này chưa đã? Và bây giờ cái bút chạy theo đường dẫn như này, liệu chúng ta muốn cho nó hai đầu trên nhỏ, đầu dưới nhỏ và ở giữa nó to không ạ? Thì các bạn làm như này cho tôi nhé. Nhìn này, pen này, chọn vào chuột phải Stroke Path, đúng chưa? Và sau khi chọn vào Stroke Path xong thì bạn chỉ việc ấn ở đây thì tự khắc nó chạy. Nhìn đây, các bạn nhìn nhé. Đúng chưa? Vậy đầu bút có to không thì ấn về B cho tôi trước nhá. Nhìn này, B chưa? Thì đây các bạn có nhìn thấy cái biểu tượng này không ạ? Cái này rất quan trọng. Nếu bạn tích vào đây thì cái đầu bút trên, đầu bút dưới nó nhỏ. Nhớ nhá, cái này. Cái này chính là cái gì? Di qua. Nhìn viết ngay. Nhìn chưa? Cái này chính là cái gì? F5. Để điều chỉnh đầu bút. Nó chính là phần Shape Dynamic này. Tích vào thì nó mới được này. Nhìn chưa? Và chúng ta sẽ có nhá. Nhìn này. Pen quay trở lại. Tôi sẽ chuột phải chọn vào Stroke Path. Tôi ấn OK. Các bạn có nhìn thấy đầu trên, đầu dưới nhỏ? Ở giữa to. Hiểu cái này chưa? Ok, Ctrl Z lại. Đấy thì tùy thuộc theo các bạn nhé. B, bây giờ tôi sẽ thu nhỏ ra một tí nữa. Tôi sẽ chọn vào pen, tôi chuột phải chọn vào Stroke Path đây. Tôi ấn OK. Các bạn có nhìn này chưa?
Sau khi đã làm xong tôi ấn enter nha. B enter này nó cũng chạy lần thứ hai này. Có nhìn không ạ? Nhưng trước khi chạy lần thứ hai thì tội gì tôi không lập ra một name mới B enter như này được không ạ? Hay là đầu bút nó phải nhỏ hơn tẹo nữa, B enter như này thì có phải ra hai loại hình không? Đúng chưa? Rồi, Ctrl enter. Vậy thì lúc này tôi có hai loại đầu bút cho các bạn xem, một loại và loại thứ hai là loại này, đúng không em? Đúng chưa? Rồi. Bây giờ cái hoa của chúng ta nó xảy ra vấn đề như sau là tôi có thể ấn vào Ctrl G thì có phải có hai loại hoa không? Nhìn đây là chưa? Và tôi có thể được quyền chọn cho nó hòa trộn là overlay để màu hoa nó tươi thêm không ạ? Có nhìn thấy màu hoa tươi chưa? Nhưng lúc này cái hoa tươi như này tôi được quyền làm sao cho cái này nó mờ dần vào nền cái này rõ được không ạ? Thì có phải là phải dùng mặt nạ không em? Xong tô không ạ? Đấy, mặt nạ đây. B, bút là màu gì ạ? Bút phải là màu gì ạ? Màu đen. Để tô cho nó mất hình đi. Đây tôi sẽ tô như này được không? Nào, phóng to. Và tôi tô đoạn nào? X, màu đen nhá, tô này. Các bạn có thấy cái đoạn này chì vào nền chưa? Được chưa? Chỗ này rõ không? Ok, tôi tô đoạn này mất đi, được chưa? Rồi, xong chưa? Rồi, sau khi đã làm xong thì các bạn nhìn là tắt và bật này. Tắt, bật, có thấy rõ hơn chưa? Tiếp theo phần thứ hai nhá. Tôi chọn cái đầu bút 1, tôi chọn đầu bút 2, nhìn thấy đầu bút 1, đầu bút 2 chưa? Và chọn luôn cả đầu bút số 3 luôn, cả ba cái này, được chưa? Có thể ấn vào Ctrl G được không ạ? Ctrl G để làm gì? Để tôi cho đến đoạn này nó biến mất, chỉ cái đầu này thùa ra và cái này thọt vào, được không ạ? Tôi sẽ ấn vào Ctrl G và tôi đặt là hoa. Bây giờ tôi tạo ra mặt nạ cho group được không ạ? Và đã có mặt nạ cho group rồi thì việc còn lại của bạn là gì? B và tô vào đây mất chưa? Thế có phải nó chui vào trong không? Còn cái này thò ra ngoài không các bạn? Hiểu cái này chưa? Rồi. Tiếp theo phần thứ hai của các bạn là gì? Có nhiều người ta sẽ tạo ra một cái bút thứ hai cho các bạn xem nhá. Tôi chọn các bạn bút xem này. Trên các bạn sẽ chọn cho tôi chữ Omo. Đồng ý không ạ? Rồi. Bây giờ dạy một cái chữ Omo bóng 7 nhá. Nào, cách làm một chữ bóng 7 như sau. Đoạn bút thì tôi đã nói rồi nhá. Và tạo bút hoa thì phải làm đảo ngược đúng không? Đúng chưa? Rồi, B. Đây ạ, chúng ta sẽ chọn vào đây. Tôi sẽ chọn vào Omo. Đây. Sau khi tôi chọn Omo xong tôi ấn vào Ctrl T và tôi phóng to lên như này được không ạ? Do cái này nó là màu xanh, nhìn thấy chưa? Bây giờ tôi sẽ dạy cho bạn một chiêu thức này. Cách làm cho một cái chữ vừa có khối vừa bóng 7 thì bằng cách nào? Thì bước số 1 là các bạn sẽ đánh cho tôi một cái chữ. Được chưa? Bước 2 là bạn sẽ chuột phải vào biểu tượng cái chữ đó. Chọn vào phần Blending Option. Với cái hiệu ứng chữ này các bạn có thể áp dụng cho quá nhiều những cái chữ về sau này. Nhìn thấy Blending Option chưa? Lúc này không phải chỉnh sáng tối đâu ạ. Mà là cái gì ạ? Các bạn sẽ nhìn thấy cho tôi đầu tiên đó là ở đây nó có một cái lệnh là Gradient Overlay. Nhìn thấy Gradient Overlay chưa? Nào, Gradient Overlay. Khi tích vào Gradient Overlay thì ngay tức nó sẽ có biểu tượng chữ cho các bạn. Có nhìn thấy chữ này chưa? Chữ này màu đồng này, hôm trước có làm này đúng không? Thế tự làm rồi thì ok, sẽ chọn cái này đi. Tại vì nó cũng có thể lấy được màu này lên, xong chưa? Ok nhá. Bước số 2 là các bạn sẽ nhìn thấy cái biểu tượng tạo khối không ạ? Đây, Bevel là chúng ta sẽ tạo khối nồi nõm này ạ. Thì trong cái trường hợp mà khi bạn tích vào đây một cái, chữ của chúng ta thấy nó tròn trịa không em? Nhìn tích vào chưa? Và nhớ là phải tích thẳng vào cái vị trí của cái này chứ không phải tích vào đầu nhá. Nhìn chưa? Thì trong phần này nó có một cái thuộc tính này cho các bạn. Các bạn có nhìn thấy inner không ạ? Nhìn chữ inner chỗ này chưa? Là bên trong. Còn out là bên. Vậy thì các bạn có biết là chữ nằm trên, em đã bao giờ vẽ chữ trên cát chưa? Ấn tích vào đây nhá, thử xem nhá. Có nhìn thấy chữ tôi chưa? Có nhìn thấy chỗ này không ạ? Nhìn chưa? Ok, chữ tôi có thể tạo như này. Đó, nhìn thấy này chưa? Và chúng ta có smooth là nằm mềm, nhưng chúng ta có một lệnh là chi hát là cứng hơn. Có nhìn thấy chữ cứng hơn nó có giống như này chưa? Hiệu ứng nhìn thấy chữ chưa? Rồi, thu nhỏ cái chữ hay không nó tùy thuộc vào độ cứng này, nhìn thấy chưa? Và độ mềm này.
Đấy, người ta đẩy lên một tí như này là chữ tôi trông nó giống như là cái nhựa tôi ốp vào rồi. Sau đó thì cái size này là cao hay là thấp này, có nhìn thấy chỗ này không? Rồi, tiếp theo. Sau khi đã làm xong thì các bạn sẽ nhìn thấy một cái phần nữa là inner ground hoặc là inner shadow. Nhìn thấy chưa? Cái này là bóng bên trong. Nhìn thấy chưa? Tích vào đây một cái thì các bạn sẽ nhìn thấy cái phần chữ này tôi sẽ đẩy là màu trắng. Và nó đang hòa trộn là làm sáng ảnh này. Các bạn nhìn thấy sáng hay chưa? Thì tôi sẽ tăng cái size này lên cho các bạn. Các bạn có nhìn thấy xung quanh viền nó sẽ phát sáng không? Nhìn thấy viền xung quanh phát sáng chưa? Cầm này kéo xuống này. Hết phát sáng này. Phát sáng. Nhìn thấy phát sáng viền chưa? Nếu bạn không thích phát sáng viền, nhìn thấy phát sáng viền chưa? Thì bạn có thể được quyền chọn một cái màu nâu. Nhìn nhá, tôi chọn màu nâu cho các bạn. Và tôi không chọn hòa trộn làm sáng ảnh nữa, mà tôi hòa trộn làm multi. Các bạn có nhìn thấy chỗ này của tôi không? Nhìn chỗ này chưa? Hiểu cái này chưa? Thường thường tôi hay chọn phương thức nào? Phát sáng. Và cái này phải là hòa trộn làm sáng ảnh thì nó phát sáng như này được. Và cái này tôi kéo như này. Các nhìn thấy viền nó hơi phát sáng không? Trước sau cho các bạn. Xong chưa? Rồi, sau khi đã làm xong thì tôi đã có một cái chữ. Nhìn thấy chữ này của tôi chưa? Và cái chữ này nó có một cái rất hay là bạn có thể được quyền chọn một cái chữ mới. Và chữ này tôi sẽ đánh cho các bạn xem. Nhìn thấy chữ này chưa? Các bạn có thấy từ nãy giờ chúng ta làm mất công không em? Nào, chữ chúng ta có làm mất công không ạ? Bây giờ tôi sẽ cho các bạn xem nhé. Tôi sẽ chọn một cái phông chữ mới này, T này. Tôi sẽ kéo chuột xuống. Hãy chọn một cái phông có chân. Hoặc là phông như thế này đi. Có được không ạ? Và các bạn có thấy là khi mà làm như này thì chúng ta có bị tranh chấp không? Nào, làm cũng phải biết là chỗ nào tranh chấp, chỗ nào cần phải dìm đi, đúng không? Đây ạ. Tạm thời nhé, tôi đặt vào đây. Tôi đặt như này được không ạ? Đặt an toàn như này. Chỗ này hoa có thấy mất thời gian không em? Vậy thì tôi sẽ chuột phải vào cái thằng group này. Tôi sẽ cho nó một cái bút bê là màu đen và tôi tô vào đây cho nó chìm dần. Nhưng chìm như này bị mất quá. Nên chính vậy chỉnh opacity để làm sao? Chỉnh cho vừa thôi. Có nhìn thấy tự nhiên chúng ta đặt nó có duyên hơn chưa? Trong tất cả những sự hỗn độn đó, bạn hãy kiểm soát nó bằng cách làm mờ hay rõ. Thì chúng ta vẫn nói được chúng ta thích cái gì ạ? Có nhìn chỗ này chưa? Ok, chỗ này mở thế nhưng chỗ này nó lại màu quá. Vậy thì lại vẫn ấn X là màu trắng để tô cho nó hiện lên. Có nhìn thấy hiện lên chưa? Hiểu cái trắng và đen chưa? Rồi, tiếp theo các bạn có đồng ý với tôi đây là hiệu ứng mà chúng ta đã làm mất thời gian là làm rồi. Blending option xong chọn gradient overlay, chọn vào inner shadow, có nhiều hiệu ứng không? Thì đây các bạn nhìn nhá. Để tránh mất công trong việc mà làm một lần hay nhiều lần thì chúng ta sẽ chuột phải vào chính cái hiệu ứng đó. Nó có một cái lệnh như sau là copy layer style. Có nghĩa là copy cái hiệu ứng mà vừa rồi chúng ta đang làm đấy. Mất nhiều thời gian không? Mất nhiều cái sự tâm huyết không? Em biết để làm gì không ạ? Sau này hãy nhớ cái file này để nó trở thành cái style của các bạn. Thì sau này làm chữ chỉ việc ộp một phát ăn ngay. Có sướng không? Đỡ phải chỉnh. Và nếu mà bạn muốn mà lấy cái file này ở trên mạng nó có sẵn ấy, thì lấy hết về sưu tầm. Hãy lưu nó trở thành một file của chúng ta. Vậy thì có ngon không em? Mất thời gian để làm cho nó nhanh hơn mà. Nhìn này, copy layer style. Sau đó chỉ việc làm sao? Chuột phải vào cái chữ thằng dưới. Bây giờ chúng ta chơi một cái trò là chuột phải vào cái chữ đó, paste layer style. Nhìn thấy chưa? Là ngay tức cái hiệu ứng thằng trên paste xuống thằng dưới. Nhìn thấy chưa? Đỡ về nào. Các bạn có thấy tôi vừa làm chưa? Nhưng do cái hiệu ứng vành này nó quá to nên là tôi vẫn có thể được quyền chuột phải, chọn là blending option và chỉnh làm sao cho nó làm sao nhỏ lại bằng cái size này. Các bạn nhìn thấy số 67 chưa? Số này được không ạ? Thế này hợp lý chưa? Giống chữ của chúng ta được dập chìm mà không ạ? Hiểu cái này chưa? Rồi tiếp theo này. Sau khi làm đến đoạn này tôi sẽ chuột phải vào chữ Omo và tôi nhân bản cái chữ Omo làm 2 cho các bạn. Ctrl G. Thì có phải có hai cái này không? Thì bây giờ nhìn này. Chuột phải vào cái blending option đấy. Và trong cái bảng blending này nó nằm ở đâu? Nó nằm ở style này. Các bạn nhìn style chưa? Nhìn style chưa? Bạn đang làm nó cái hiệu ứng này rồi. Bạn có muốn lưu nó không? Bạn có muốn lưu lại để sau này mình trở thành thư viện của mình không? Thì bạn có nhìn thấy cái chữ new style này không ạ?
Ok, new vào thôi, được rồi. Nhìn chỗ này chưa? Đấy, và new rồi thì bây giờ chúng ta phải làm đâu? Có thể xuất ra được không? Nhìn thấy cái bánh xe chưa? Cầm vào đây. Hiểu cái này chưa? Export được không ạ? Export là export ra để new nó trở thành một cái file thư viện để ở ổ D, ổ E, ổ F của các bạn. Các bạn tích vào đây cho tôi và tôi sẽ đặt cho nó một cái download bên ngoài khối mới. Được chưa? Nhìn này chưa? Thế là tôi có một cái style mới. Lần sau muốn lấy vào chỉ việc tích vào cái bánh xe đó và ấn vào import. Em biết tại sao mà người ta phải đi làm khối nhiều không? Bởi vì chữ là một hiệu ứng quá là nhiều luôn trong phần thiết kế. Vậy chúng ta mất công chúng ta làm ra. Các bạn có đồng ý tôi là sau này chỉ việc dùng không? Có nhiều bạn nói thế nhưng mà em có biết làm. Vậy thì nên YouTube search cho tôi cái blending option đấy. Hiệu ứng của chữ bằng đồng, hiệu ứng của chữ bằng sắt, hiệu ứng của chữ bằng đá, hiệu ứng... Chép lại có được không em? Lúc đấy cần quá thì phải nhớ. Bởi vì sau khi mình làm xong rồi có phải là chúng ta lưu vào thành style của chúng ta không ạ? Và cái này có mang bán được không em? Tôi hỏi bạn nhé, cái này mang bán được không? Đúng chưa? Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây import. Và sau khi chọn vào import xong thì các bạn sẽ trở thành download cho tôi nhá. Desktop này. Các bạn có nhìn thấy cái khối mới này không ạ? Nhìn chưa? Và hôm nay tôi sẽ cho các bạn xem cái khối của tôi như sau. Tôi sẽ tích vào biểu tượng ổ E. Tôi sẽ chọn vào phần đồ họa. Tôi sẽ chọn vào tên là khối. Khối nó nằm ở đâu? Nhìn thấy chữ khối tôi chưa? Cái khối này là cái gì? Note vào đã. Có nhìn thấy chữ note có từ khối không? Sổ này xuống tí tôi cho các bạn cái này. Còn các bạn có rồi thôi. Các bạn có nhìn thấy cái biểu tượng Chrome này không ạ? À vậy cái chữ tôi vừa được nhân bản tôi chỉ cần tích vào Chrome phát là mang hiệu ứng luôn. Có nhìn thấy chữ Chrome chưa? Cái này có thể làm cho to iota được không? Chữ inox đấy em. Có thể làm được cái này không? Và sau khi làm xong thì các bạn có nhìn thấy là khi tôi tích vào đây thì cái đối tượng của chúng ta chữ nó sẽ mang đầy đủ thuộc tính của khối. Thì những cái gì nó tích vào nó có nghĩa là làm đến cái khối này đấy ạ. Nhìn thấy những cái tích vào chưa? Chữ V này này. Vậy thì trong trường hợp này các bạn có nhìn thấy cái phần drop shadow này không ạ? Bạn bỏ cái dấu tích này đi thì có phải là bỏ bóng không? Nhìn thấy bỏ bóng chưa? Phần thứ hai là bạn sẽ tích vào cái Bven, nó chính là cái khối thì bạn có thể đẩy cái bóng này lên được như này không ạ? Đấy, để cho nó tí ánh kim được không ạ? Xong chưa? Rồi ấn OK cho các bạn xem. Thế là thầy ơi, em đã có một cái ảnh, có một cái chữ hiệu ứng rất là tuyệt vời rồi, nhưng mà bây giờ chữ của em lại mất hiệu ứng màu vàng. Các bạn có nhìn thấy hiệu ứng màu vàng tôi mất chưa? Nhìn nhá, tôi cho các bạn phân biệt giữa cái phần opacity và phần fill nó khác nhau ở chỗ nào. Ví dụ opacity bạn kéo đây, các bạn có thấy chữ tôi cũng bị mờ đi và hiệu ứng bị mờ đi không? Nhìn này chưa? Nhưng nếu mà chúng ta dùng fill thì cái nhân bên trong này sẽ biến mất, nó chỉ giữ lại cái hiệu ứng làm khối thôi. Nên chữ này có thể là chữ giọt nước, chữ pha nê, chữ trong suốt là như vậy đấy. Nhìn này, kéo này. Nhìn thấy chữ tôi chưa? Nhìn chữ này chưa? Kéo lại cho xem. Nhìn thấy trong suốt không? Nhưng nó đọc lên đây để nó tạo ra một cái hiệu ứng chữ cho tôi, đó là gì? Đổ nhựa. Các bạn nhìn thấy đổ nhựa chưa? Phủ nhựa chưa? Và lúc này sau khi đã làm xong các bạn sẽ có được cái hiệu ứng chữ tôi rất là bắt mắt. Hiểu cái này của tôi chưa? Và sau khi đã hiệu ứng này xong, bắt đầu chúng ta mới lập ra một layer mới và bắt đầu chúng ta sẽ làm cái gì ạ? Chúng ta chọn vào bút B. Bút B của chúng ta làm gì? Tôi lập ra một layer mới và cái bút này tôi sẽ chọn là bút cứng. Còn nhớ bút cứng không? Thu nhỏ đầu bút xuống. Hãy chọn cho tôi một cái màu tên là trắng. Hãy chọn cho tôi một cái màu tiếp theo là F5 để điều chỉnh cái đầu bút. Được không ạ? Hãy chỉnh cho cái đầu bút của tôi phải làm sao có độ to nhỏ. Hãy chỉnh cái đầu bút làm sao phải có bay lên trên, bay lên dưới. Nhìn này chưa? Hãy chỉnh đầu bút sẽ phải có xa gần. Đấy. Đấy nhá, cái này tôi đã dạy từ bài trước rồi. Bây giờ việc còn lại của các bạn là gì ấy? Tôi sẽ cần vẩy ra như này đúng không ạ? Nhìn thấy chưa? Và tôi sẽ đặt 100% luôn. Nhìn này. Và khi vẩy ra thì các bạn lưu ý cho tôi phải làm gì? Chuột phải blending option. Chọn vào thuộc tính gì? Bỏ cái này đúng không? Chọn thuộc tính phát quang. Còn nhớ cái phát quang này không? Bây giờ mình đi vẽ ra đây ạ. Cầm này vẽ ra. Như này không? Và lúc này khi vẩy ra thì các bạn có đồng ý tôi là muốn nó là màu vàng không ạ? Vậy thì để muốn màu vàng thì chúng ta phải dùng cái gì? Có dùng gradient được không ạ? Nào, thu nhỏ đầu bút này tôi vẽ như này đúng không ạ?
Tôi nấm tấm như này được không ạ? Đấy nha, làm cho này, và chỗ này nó cần nhiều nên phóng to tí nữa, vậy như này đúng không ạ? Rồi thu nhỏ xuống như này, vậy như này. Tìm mấy cái bông ngôi sao được nữa không em? Đây, thu nhỏ phần đầu bút này cho to ra chỗ này nhiều hơn, chỗ này một vài cái bông hoa nó như này, ok, như này được không ạ? Nhìn này chưa? Ok, chạy đến đây chúng ta vẩy lên như này cho nó tiện hơn. Đấy, các bạn có nhìn lên kia chưa? Chúng ta có thể làm sản phẩm Omo. Hôm trước tôi làm cho bạn sản phẩm về nước đúng không? Để chúng ta làm Omo được không ạ? Ok, vậy thì các bạn qua cái bài hôm nay ở giai đoạn 1 tôi đã chia sẻ cho bạn biết là cách tạo giấy khối. Nhìn thấy khối này chưa? Sau này muốn tạo ra khối này thì bắt buộc phải dùng qua blending option nhá. Phần thứ hai, các bạn có nhìn thấy cách copy layer style không? Được chưa? Thứ ba là tạo bút bằng gì? Bằng ảnh không ạ? Ok, bây giờ tôi sẽ gửi cho các bạn tư liệu của cái này, cái bông hoa, các bạn tạo cho tôi cái bút đấy, được không ạ? Nha. Pau này cái. Nào các bạn nhìn này, với cái bút của chúng ta là tạo ra từ hoa, có thể là hoa cúc, hoa mai, hoa hồng, hoa gì đó tùy các bạn. Vậy thì bạn có thể kiếm đám mây và biến nó thành bút được không ạ? Hôm trước cái bút đám mây hiểu chưa? Tại sao nó lại có bút đám mây giống thế? Bởi vì nó lấy từ ảnh thật các bạn. Nó làm bút. Ok, và bây giờ thì tôi sẽ ấn vào Ctrl O để làm gì? Tôi sẽ mở ra một cái công cụ mới. Đó là cái phần background. Đấy ạ. Và với cái phần background này thì bạn có thể chọn màu trắng hay là màu xanh hay là màu vàng hay là màu tím tùy các bạn. Ví dụ tôi chọn một cái màu như sau. Tôi sẽ chọn một cái nền màu như này đi. Được chưa? Và tôi sẽ đưa vào trong file Photoshop. Và sau khi vào file Photoshop thì tôi sẽ xoay cái khổ giấy này ra bằng cách như sau. Image. Chúng ta chọn vào phần xoay. Và đây là xoay 90 độ. Thì nó xoay theo chiều nắm gì? Có phải là chiều đồng ngang không? Thích vào đây một cái. Có nhìn thấy chưa? Và lúc này chúng ta sẽ đặt vào đây. Tôi hỏi các bạn nhá. Bây giờ tôi lập ra một layer mới. Tôi ghi một cái chữ tên này. Như thế này. Ctrl T và phóng to là một tí ạ. Và chữ đã liên quan đến chất liệu thì các bạn nhớ cho tôi là phông chữ phải nét dày. Không bao giờ dùng nét mảnh. Nhớ nhá, chúng ta không bao giờ dùng nét mảnh cái này đâu ạ. Nét dày. Nét dày thì phải chọn thuộc tính. Được chưa? Nào, chúng ta tích vào đây. Cứ chọn nét dày mà chơi. Cái này dày chưa? Ok, Ctrl T và tôi sẽ cầm tôi phóng to như này được không ạ? Và cái chữ này tôi muốn chọn cho nó một cái chữ màu là màu tím rõ nhất có thể như này được không ạ? Tôi hỏi bạn nhá, bút B của tôi có rồi. Đây ạ. Tôi sẽ chọn lập ra một layer mới, tôi chọn bút B đây. Nhìn bút này chưa? Bây giờ tôi muốn là làm ra một cái chữ như này thì có được không ạ? Nhìn nhá. Thì bây giờ chữ của chúng ta được quyền tạo ra mặt nạ không ạ? Nhìn đây là mặt nạ màu gì ạ? Mặt nạ màu trắng thì có phải dùng với bút màu đen thì tô vào đến đâu thì mất đến đấy không? Nó thủng hình không em? Vậy thì thay cho việc thủng hình đấy thì bây giờ tôi có thể chọn một cái lựa chọn như sau là tôi sẽ đảo ngược lại bằng mặt nạ màu đen được không? Mặt nạ màu đen đâu là gì? Ctrl Y được không em? Nhìn thấy mất chưa? Em có nhìn thấy mất không? Thì bây giờ màu này sẽ là màu gì để vẽ ra ạ? Vậy thì bây giờ tôi hỏi bạn nhé, tôi dùng cái màu trắng này tôi vẽ đến đâu thì có phải bút của tôi được đến đấy không? Nhìn thấy bút tôi chưa? Tích vào đây được không? Tích vào đây được không? Tích vào đây được không? Ok, nhìn thấy chữ tôi chưa? Tôi thấy các bạn là những bạn nào chơi về áo phải chơi trò này đấy ạ. Nhìn này của tôi chưa? Nhưng các bạn có thấy bút của tôi nó bị vô duyên không? Bởi vì lý do là đầu bút tôi không có to nhỏ không? Thế tội gì mà không phải làm cái việc đó. Làm cái này đi. Nhìn này, tôi cho các bạn xem. Nhìn nhá. Ctrl Z lại trước được chưa? Nào, có phải khi to nhỏ thì ấn F5 không? Đầu tiên phải ấn vào bút tip shape để chỉnh cái đoạn nó giãn ra. Không cần biết. Một phát thứ hai đó là shape dynamic để chỉnh cho đầu bút nó to nhỏ và độ xoay khác nhau. Bởi vì mỗi một lần tích tôi yêu cầu cái bút nó khác nhau. Chứ chả nhẽ tôi tích xong tôi ấn vào Ctrl T tôi thu nhỏ. Hiểu chưa?
Rồi tiếp theo bạn biết cái trò này người ta làm hạt cà phê không? Đấy, rắc cà phê là vậy đấy. Ok, tiếp theo này, bay lên trên bay dưới thì bây giờ tôi cũng không cần luôn. Chỉnh độ to nhỏ. Ok, sau khi làm xong tôi chỉ chỉnh như này thôi. Bắt đầu các bạn nhìn vào đây cho tôi. Tôi sẽ tích vào đây là màu đen xì luôn cho các bạn. Tại sao tôi tích đen xì? Nhìn nhá. Nhìn này, tích vào đây này. Các bạn có thấy tôi tích đen xì thì có phải bị thủng không? Ok, tôi tích vào đây một cái điểm nữa và tôi tích vào đây một cái điểm nữa như này được không ạ? Tôi tích ở 3 vị trí khác nhau, tôi tích vào đây. Nhưng hoa nó có, các bạn có thấy hoa khác nhau không? Bạn biết tại sao tôi dùng mặt nạ trắng trước không? Bởi vì tôi nhìn thấy cái chữ nó ở đâu để tôi tích. Có đúng không? Thì từ cái trắng này bây giờ tôi ấn vào Ctrl Y thì cũng phải đảo ngược lại không ạ? Ctrl Y nhìn thấy tự nhiên thành hình chưa? Ok, và lúc này các bạn sẽ phải thay thuộc tính cho tôi cái này là màu trắng ngược lại để làm sao tích nốt. Ví dụ tích vào đây, tích vào đây. Có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Hiểu cái này chưa đã? Đây nha, chữ của tôi sẽ làm như này. Đấy, tôi sẽ đặt như này được không? Được chưa? Ok, tích vào đây. Và sau khi đã làm xong này thì các bạn nhìn này, tôi giữ phím Ctrl quay trở lại vùng chọn cho đối tượng, có phải tích vào đây được không ạ? Nào, biết quay trở lại vùng chọn cho đối tượng chưa? Rồi, bây giờ tôi có thể lập ra một layer mới và làm cho nó tạo thành viền được không ạ? Biết cách tạo viền bằng vùng chọn chưa? M, chuột phải chọn vào stroke gì? Đúng không? Và lúc này tôi chọn cho nó một cái màu trắng có được không? Hay là một cái màu hồng có được không? Có nhìn thấy tôi đang làm chưa? Và sau khi tôi chọn xong là số 3 ấn OK phát thì bạn có nhìn thấy cái viền của tôi nhá. Nhìn này, nhìn này viền chưa? Vậy các bạn có nhìn thấy cái chữ tôi chưa? Nếu số 3 mà chưa thấy ổn, M chuột phải chọn vào stroke tiếp theo, tôi chọn là số 8 to chưa? Như này được không ạ? Và sau khi số 8 xong bắt đầu tôi ngồi tôi vẽ này, nhìn thấy chữ tôi chưa? Nhìn chữ đây, trong này có chữ này, có hoa này. Tôi được quyền vẽ trong chữ bằng cách tôi tích vào đây một điểm cho các bạn nhìn này. Hãy chọn cái đường viền nó lệch đi, V kéo sang đây được không ạ? Hay là kéo đây, tạo ra hiệu ứng cho chữ để mình làm sản phẩm về đồ họa đấy em. Đúng chưa? Rồi, cái chữ đây. Tôi hỏi bạn tiếp theo nhá. Có nhìn cái chữ này của tôi không ạ? Tôi được quyền chọn bút B. Và bút B lúc này là bút B thường. Có biết bút B thường không? Đây là bút B thường này. Kéo cho các bạn xem. Chọn một cái bút đầu rất thường luôn. Và sau khi chọn đầu bút thường tôi sẽ thu nhỏ được như này không ạ? Mà cứ theo đúng nguyên tắc là gì ạ? Màu trắng thì vẽ ra là hiện hình nhá. Vậy tôi đang vẽ vào mặt nạ như này thì có phải nó xuất hiện hình nhá? Lúc này tôi chơi trò này như này. Vẽ như này được không em? Đây là cái chữ này. Chữ tôi này tôi có thể vẽ nối này. Nhìn này nối chưa? Nhìn này nối này của tôi chưa? Ok, tôi sẽ chọn ở đây. Sau đó tôi sẽ nối làm sao? Đây những cái đoạn này hết không? Tôi sẽ nối vào đây. Tôi sẽ nối xuống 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 đây. Các bạn biết hiểu cái sự trang trí của chúng ta tự vẽ thêm chưa? Yên tâm, không đụng hàng đâu mà sợ. Cái này không đụng hàng nhá. Bút B này, tích vào đây một điểm, giữ shift tích vào đây thì nó thẳng hàng. Có nhìn thẳng hàng chưa? Ok, này vẽ vào đây. Các bạn vẽ cái này được không ạ? Chúng ta cứ ngẫu hứng này, chúng ta nghệ thuật mà, làm nghệ thuật mà, chúng ta cứ thoải mái đi. Chữ chúng ta vẽ được nhảy không em? Chắc có lẽ là vẽ được, đúng không ạ? Cứ ngồi vẽ đã, vẽ khung như này, ok. Xong chưa? Vẽ đây lại có xoáy tròn như này nữa. Ok, kéo nối về đây. Để cho nó sáng tạo. Nhìn thấy cái chữ tôi chưa? Rồi, sang bên này đúng không? Chúng ta sẽ ngồi vào đây, chúng ta vẽ như này. Có nhiều bạn nào mà khéo tay, ok, sẽ vẽ hoành tá tràng như này này. Ok. Chữ chất liệu hay chữ các bạn biết chữ chùa chiền không ạ? Dựa vào đám mây của người khác. Ví dụ nếu mà người ta có cách, người ta có thể làm được rất nhiều thứ như thế này nữa. Được không ạ? Ok, chúng ta vẽ vào đây, chúng ta vẽ vào đây. Được chưa? Rồi, sau đó thì các bạn nhìn này, từ đây có nhiều người ta vẽ như thế này được không ạ? Ok, vẽ như này được không ạ? Vẽ như này được không ạ? Nó không đánh đâu, khỏi đâu mà sợ. Các bạn có thấy là giống người ta vẽ đây, design chữ được chưa? Vấn đề là chúng ta không biết vẽ thì chúng ta vẽ kiểu gì bây giờ? Chơi trò này được không ạ? Nhìn nhá, chữ này. Nhìn chữ này chưa? Vẽ nhảy được không em? Nào, chơi trò vẽ chữ nhảy được không ạ? Cần gì phải làm giống như của thầy. Em muốn chơi chữ của em là làm cho quần bò nên là nó phải chất bụi như này được không ạ? Được chưa? Nó chất bụi như này được không ạ?
Em bảo thầy ơi, em không vẽ được như thầy thì em đang làm cho con bò thì cái này lại cực kỳ hợp lý. Hiểu cái này không? Rồi vẽ như này xong nhá, nhìn này, sau đó mày tích vào đây giống như hàng rào dây thép gai đấy, hiểu không? Rồi chiến tranh và hòa bình ngay, nhìn thấy chưa? Các bạn biết đầu súng trăng treo rồi đúng không ạ? Ok, vẽ như này xong rồi thả mấy con chim vào đây nữa là ngon nhá. Các bạn nhìn thấy chữ tôi chưa? Đâu cần phải nhất thiết là đấy. Quan trọng nhất là em đang đưa ra một tín hiệu rất là lạ, đúng không em? Xong chưa? Rồi xóa hết. Xóa hết nhá. Được chưa? Ra chữ chưa? Bây giờ tôi sẽ cho các bạn xem một loại chữ số 2. Chữ số 2 chúng ta lấy từ ở đâu ra? Các bạn muốn tạo ra một cái chữ nó có vết nứt giống như một phiến đá, hãy đi tìm cho tôi Ctrl-O. Tiếp tục chúng ta hãy chọn vào biểu tượng thư viện ảnh. Tiếp tục chúng ta hãy chọn đến background và tiếp tục chúng ta chọn đến texture, và tiếp theo chúng ta sẽ có một cái bài toán liên quan đến việc lăn chuột. Nào lăn chuột xong thôi, bây giờ đi tìm thôi. Các bạn nhìn nhá, tôi sẽ chọn vào background texture ấy rồi, không biết tự nhiên rồi chạy trốn đâu không biết. Xem nào, background texture color ở đây rồi. Lăn chuột xuống. Lăn chuột xuống. Nó có nhiều thể loại lắm em ạ. Nên là chúng ta sẽ đi tìm một cái miếng đất mà khô cằn. Đấy rồi. Bạn biết cái này chụp ở đâu không? Ở ruộng. Nhà ai có ruộng không ạ? Đấy. Ra cứ vào đúng mùa hè nên là đầy chất liệu luôn. Bạn biết dùng cái rẻ rửa bát không? Chụp cái đấy để em trắng cho tôi. Mớ rau muống có được không ạ? Đấy, dép tổ ong có được không ạ? Hoặc là các bạn có biết rằng là cái người ta in cái mực đen lên trên cái bánh xe, làm lên trên giấy trắng của tôi và chụp lại biến nó trở thành bút cho tôi. Sau này chữ của các bạn cực kỳ chất luôn mà không thằng nào chép được. Bởi vì chép sao được cái vết xe đấy được. Nhìn thế này chưa? Thì trong cái nguyên tắc để muốn làm ra một cái bút mới đúng không? Thì trong Photoshop này, nhìn này, các bạn nhìn thấy select chưa? Trong select này nó có một lệnh là corner run, có nghĩa là tròn nha, sắc độ đậm nhạt của tấm ảnh. Thì khi tôi tích vào đây một cái thì các bạn có nhìn thấy không? Đầu tiên tối thui, nhưng tôi dùng bút y tôi chỉ vào đây là cái khe, có nhìn thấy khe màu đen không? Thì tôi chỉ phát vào đây thì nó chọn tất cả những cái ông nào ở cái khe đó. Có nhìn thấy khe nào? Và cái khe này có phải là khe nứt không? Đúng chưa? Và tôi ấn OK cho bạn xem nhé, ấn OK thử nhé. Các bạn có nhìn thấy vùng chọn tôi chưa? Vậy tôi hỏi bạn nhé, vùng chọn của chúng ta đã có rồi, chúng ta có thể được quyền ấn Ctrl+C không ạ? Ok, Ctrl+C. Và sau khi Ctrl+C xong thì các bạn có biến cái này trở thành bút được không? Biến thành bút. Edit, chọn vào. Ui, bút luôn. Sau đó chỉ việc nhìn thấy bút này chưa? Ấn OK. Xong rồi, nhìn cái bút hoành tráng chưa? Việc còn lại của các bạn là hãy sang bên này và chờ đón cái bút của tôi thôi à. Đây ạ. Đâu rồi, chạy mất đâu rồi, nhìn này chưa? Rồi, bây giờ có chữ chưa? Cái chữ này tôi hỏi bạn nhá. Nếu chữ này đây là mặt nạ màu gì? Tôi dùng với bút B là màu gì? B của tôi đây, được chưa? Thu nhỏ đầu bút lại cho nó nhỏ lại, bút to quá, nhìn thấy chưa? To tầm này được không em? Nào, nhìn này được chưa, hoành tráng không? Tôi hỏi bạn nếu mà tôi chọn cái này là màu đen thì tích một phát thì có phải cái chữ tôi thủng được không ạ? Thử nhá, đây. Hiểu cái này chưa? Em biết tại sao người ta lấy nhiều thể loại không ạ? Em muốn tạo ra bút hoa hay là bút cà phê, em có lấy một hạt cà phê làm được không? Nhá, nên là tất cả mọi thứ là chúng ta đều biến thành bút được. Rồi tiếp theo, tôi lại quay trở về cho các bạn. Bút này thì nó đã đẹp rồi nhé, nhìn này. Vậy thì có trường hợp nào mà em ấn vào Ctrl+I, nhìn này, Ctrl+I này, thì có phải bút này phải là màu gì? Tích vào đây được không ạ? Nhìn nó ra nứt chưa? Vậy thì nứt này tôi đã thu nhỏ đầu bút, tôi tích nhiều lần thì có phải nó tạo ra cái này không em? Nhưng mà tích vào nhá, này phải chọn này, chỗ này nhiều, di qua. Nhìn này, di qua này, tích trên nó nhiều lên, được chưa? Đây, chữ nhảy được không em? Em thấy chữ chưa? Đấy, chữ đây, nhưng đừng bao giờ làm mất viền của cái chữ, đừng bao giờ làm mất nét của chữ. Nếu không vẽ rõ ra như này thì các bạn sẽ thấy rằng nó không ổn. Hiểu cái này chưa? Rồi, tiếp theo, Ctrl+O.
Chúng ta sẽ chọn vào thư viện ảnh và lúc này thì chúng ta sẽ nằm chuột xuống. Nằm chuột xuống chúng ta tìm đến cái gì ạ? Chúng ta sẽ tìm đến một cái nơi có hình ảnh của website. Chúng ta sẽ kéo xuống. Nha, cái chất liệu nó rất quan trọng nên là các bạn sẽ phải đi tìm cho tôi. Có thể bút được con gấu được không? Có bút con gấu. Hình ảnh web và sau đó hình ảnh web đây, tôi sẽ chọn vào hình họa nhá. Này hình họa này. Rồi, new folder. Đấy, thấy chưa? Hình họa chưa? Đồ họa nhá. Đấy. Sau đó này nhìn thấy gì ạ? Các bạn có nhìn thấy ở đây tôi có rất nhiều thể loại bút. Cái này có được không em? Đấy, bút đẹp không? Bây giờ tôi hỏi bạn nhá, làm như này. Tôi ấn vào biểu tượng là select. Tôi chọn vào Corang. Và lúc này trong cái phần Corang của chúng ta nó có thuộc tính này, sổ xuống này. Các bạn có nhìn thấy cái nét của chúng ta đang là màu gì? Chọn màu đen được không ạ? Tích vào đây thì có phải tự nhiên chọn màu đen hết cho mình không? Mình cầm hết cái này mình kéo lên để nó thông số như này, tôi ấn ok được không ạ? Có nhìn thấy cái màu đen tôi chọn đi, viền. Em bảo chọn vùng chọn mà chọn như này chắc chết luôn. Đúng không? Thì bây giờ chọn đúng cái viền rồi thì bây giờ có thể làm sao ạ? Lại chọn vào phấn gì? Ctrl C, edit. Chọn vào biểu tượng cái gì? Nào, bút đúng không? Thấy chưa? Bây giờ sang cái bút của chúng ta làm chữ chúng ta mới hoành tráng chứ. Tắt bỏ cái này đi, không cần nữa. Cái này đúng không? Nào bây giờ tôi đổ một phát màu đen, màu trắng này. Nhìn thấy chữ chưa? Bây giờ tôi hỏi bạn nhá, cái bút của tôi nhìn cái bút tôi chưa? Phóng to là bút đẹp luôn, nhìn thấy này chưa? Bây giờ màu đang là màu gì đây? Màu đen được không? Tích vào đây nhá, nhìn này. Chữ cứ gọi là hoành tráng luôn. Làm chưa? Chữ này bạn không thích bạn đảo ngược được không ạ? Ctrl Y được không ạ? Oách à? Nên là con nên đi kiếm những cái đen trắng đây không? Nha. Cái này là một trong những bài toán để chúng ta làm về thiết kế đồ họa nhưng có chữ liên quan đến hiệu ứng. Bạn làm hiệu ứng nào cũng được. Và cái hiệu ứng này càng làm tốt bao nhiêu thì sau này chữ của bạn càng đẹp bấy nhiêu. Nhìn chưa? Rồi nhá, Ctrl O này. Rồi có những cái bút của chúng ta này theo phong cách của gì? Ngựa vòng. Con cá. Nhìn con cá chưa? Nhìn cá chưa? Em có thể là làm cái này làm cho background liên quan đến một cái menu cho nhà hàng Nhật được không ạ? Có hợp lý không em? Và cái này người ta lấy theo phong cách là khắc gỗ. Trong mỹ thuật công nghiệp hoặc một số trường về nghệ thuật người ta dùng khắc gỗ này. Và hãy biến cái khắc gỗ này trở thành chất liệu cho việc làm chữ, làm background. Nhìn cái chỗ này chưa? Tôi cho bạn xem này. Ví dụ nhá, trong trường này tôi ấn vào biểu tượng như sau, select. Tôi chọn vào biểu tượng gì? Và lúc này tôi chọn vào màu đen. Nhìn thấy tôi chọn cá chưa? Ctrl C. Sau đó tôi sẽ sang file gì? Edit. Và tôi chọn vào biến thành bút. Và sau khi đánh bút nhìn thấy bút tôi chưa? Có cá luôn. Cái bút này có thể vẽ lại áo được không? Hay là bạn sẽ phải tạo ra một cái khổ giấy này. Tôi chọn 1200. Chiều này tôi sẽ để là bao nhiêu? 600. Nhưng lúc này tôi đang làm cho một thương hiệu liên quan đến gì? Đồ ăn nhà hàng Nhật. Nên tôi sẽ chọn một cái tông màu nâu. Và sau khi đã có màu nâu xong tôi đổ màu luôn cho các bạn. Nhìn thấy màu này chưa? Thu nhỏ xuống. Nhìn này chưa? Và lúc này tôi lập ra một layer mới và tôi chọn cái màu này là màu nó hơi sáng lên một độ. Nhìn sáng một độ chưa? Chỉ vào đây. Có nhìn thấy background chưa? Và lúc này tôi đặt món ăn vào đây được không ạ? Đấy, đôi lúc người ta chỉ cần tạo ra một cái background ngẫu hứng trong đó thôi là được rồi. Nhưng bảo là thầy ơi, nhưng mà em muốn là cái background nó phải có chất liệu cơ. Thì Ctrl O. Các bạn có nhìn thấy chất liệu của tôi nhiều như thế này. Cá mú đầy luôn. Như chưa? Rồi các bạn có biết là những cái thể loại màu nước của chúng ta đều có được không ạ? Thấy chưa? Đây chúng ta cũng có download. Rồi chúng ta có một cái phần background. Đấy nhá, chọn bông hoa, chọn cái gì đó đều có hết. Đây, tôi sẽ kéo xuống cho các bạn xem. Thực ra là cái bài bút này nếu mà chúng ta mà để sáng tạo thì nó nhiều thứ lắm. Đâu nhỉ? Chọn vào cái phần background từ từ một tí, chúng ta nên làm chuột nhiều của ảnh quá. Đây ạ.
Trong phần background này các bạn có nhìn thấy cây hoa chúng ta màu nước chưa? Nha, hoa vẽ màu nước thì mình cũng có thể vẽ màu nước giống như là họa sĩ được. Kiếm đồ background đấy. Đây, kéo xuống. Các bạn sẽ nhìn thấy chất liệu này, tích vào đây. Nhìn nhá, có nhằng nhịt này, có hoa này. Nhìn chưa? Có các thể loại chất liệu này. Nhìn nhá. Rồi cũng có những cái thể loại mà đen trắng, gỗ này. Nhìn gỗ chưa? Đây tôi sẽ lấy cái này được không ạ? Tôi muốn biến cái này trở thành bút thì tôi sẽ chọn vào select, tôi chọn vào Corang và tôi chỉ vào cái vị trí đậm của nó là cái này đúng không? Tôi ok này, có nhìn thấy tự nhiên chọn theo Ctrl C, sau đó chọn vào edit và biến nó trở thành bút. Và sau trở thành bút thì có phải tôi có này không? Và lúc này việc của chúng ta là gì? Chuyển sang đây, chuyển sang đây, chuyển sang đây, chuyển sang đây. Đúng chưa? Cái bút này tôi sẽ đổ một cái màu như này được không ạ? Nào, Ctrl Y. Bây giờ việc còn lại của các bạn là gì? Chỉ cần chọn vào đây cho tôi. Chỉ việc làm sao? Chọn vào đây chỉ vào thì có phải nó tự như này không? Em nhìn cái bút chưa? Chữ làm như này cho đẹp. Nên các bạn biết không? Tất cả những cái đen trắng của các bạn sẽ làm như này. Nha. Rồi bây giờ thì tôi sẽ nói cho các bạn về cái cách tạo hình này. Ctrl O. Chúng ta sẽ chọn đến phần ổ thư viện ảnh. Chúng ta sẽ chọn đến một cái phần liên quan đến là ảnh. Đâu rồi ảnh chúng ta đâu. Sau đó thì chúng ta sẽ chọn vào những cái ảnh dạng như thế này. Các bạn có thể chơi chất liệu, các bạn có thể tạo bằng hình cầu thủ, các bạn có thể chọn bằng chân dung của cầu thủ. Cứ miễn sao nó có chân dung là được. Được chưa? Bước số 1 là các bạn sẽ chọn vào pen cho tôi và tích theo đường mà các bạn đồ hình. Đây là phương pháp số 1. Từ cái này các bạn sẽ phải tự sáng tạo ra nhiều thứ khác. Tích vào đây, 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 tích vào đây. Đồ hình thì muốn chính xác thì tùy các bạn, còn tôi thì tôi không thích chính xác nên tôi đồ như thế này. Đấy nhá, phong cách của các bạn thì các bạn làm nhá. Cái phong cách này thì hay thiên về minh họa bìa sách, minh họa về poster cho phim, nhưng mà cũng có thể là cái phim đấy nó hơi nhiều cảm xúc. Ctrl Enter. Các bạn có đồng ý với tôi là tôi sẽ ấn vào Ctrl G nên thì có phải có cái mặt người như này không? Bước số 2, hãy chọn background và chọn vào gradient đen trắng. Thì cái màu này tôi sẽ chỉ như sau. Chỉ vào lấy cái màu ghi. Còn bên này tôi sẽ chỉ lấy cái màu sáng. Và lúc này tôi có một cái ghi hình tròn. Được không ạ? Kéo một phát background sẽ biến mất. Chỉ còn mỗi lúc này thôi. Hiểu cái này chưa? Rồi tiếp theo, sau khi làm xong, hãy tìm cho tôi một cái chất liệu bút để vẽ ra cái chân dung này theo cách của tôi. Tôi ấn vào biểu tượng như sau. Tôi chọn vào biểu tượng thư viện ảnh, tôi chọn vào hình họa, tôi chọn vào biểu tượng là đồ họa, và sau đó thì ở đây nó có một cái lá cây. Cái này tôi cũng làm rất là nhiều cho nhiều bạn xem rồi. Nhìn lá cây không? Lá cây này muốn kiếm ở trên mạng cũng có. Các bạn hãy vất cái lá cây vào phần mục tìm kiếm của Google. Nó sẽ tìm cho bạn tương tự những cái ảnh như này, thì cứ thế mà chọn thôi. Hiểu cái này chưa? Nó có mục tìm ảnh, đã bao giờ tìm ảnh trên Google chưa? Hy vọng các bạn biết điều đó. Nhìn này, tôi chọn vào biểu tượng select và tôi chọn vào phần Corang. Có nhìn thấy Corang chưa? Chỉ thẳng vào vị trí màu đen cho tôi. Thì cầm máy kéo nuôi xuống để làm sao lấy thông số, nó chỉ lấy được cái hình này thôi. Có nghĩa nếu mà màu ghi nhầy thì nó chọn được những cái màng bên ngoài. Còn nuôi về như này thì tôi chỉ lấy bên trong thôi. Hiểu cái này không ạ? Ok. Có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Bước số 1 lại ấn vào Ctrl C là chọn vùng chọn rồi thì Ctrl C là copy đúng không? Sau đó thì chọn vào edit và chọn vào biểu tượng là bút. Nhìn thấy cái bút tôi có chưa? Ra bút lá cây rồi. Và sau khi đã bút lá cây xong thì nên xóa nó đi, không còn dùng nữa. Bây giờ đến thằng này đúng không? Thu nhỏ đầu bút này. Được chưa? Nhỏ tầm này chắc ok. Tiếp theo này, chúng ta sẽ chọn phương pháp như sau. F5 là điều chỉnh đầu bút. Thứ nhất là giãn cách đầu bút. Thứ hai, Shape Dynamic là để chỉnh độ to nhỏ của đầu bút. Thứ ba là độ xoay của đầu bút. Được chưa? Xong.
tôi cũng chỉ chỉnh đến đấy thôi, chứ tôi không cần phải xa gần mờ làm gì hết. Tích luôn, nhìn chưa? Rồi bây giờ làm thế nào để vẽ ra cái người này thì có phải tạo ra mặt nạ không? Mặt nạ màu gì? Tôi dùng với bút màu đen đúng không? Rồi tích vào đây một cái, nhìn cái đầu bút này chưa? Nhìn thấy cái màng của nó, vậy thì tôi sẽ tích vào đây. Thì ngay tức mặt cô gái bị thủng xuống nền, nhìn em thủng xuống nền chưa? Di qua đây một cái nhỏ nhỏ hơn, liệu cái này ổn không? Tích vào, nếu sai lại Ctrl Z lại để nó tìm một cái to hơn. Ctrl Z lại tích ngay nữa, Ctrl Z để nó xoay hướng này, nhìn thấy chưa? Vẽ thêm cái tai. Cái này nhìn chưa? Vẽ ở đây, nhìn này chưa? Rồi vẽ ở đây. Đây là phần mặt nên tôi sẽ tích phần này rất rõ từ trái qua phải. Nhìn thấy phần này nhá. Thì các bạn có đồng ý với tôi là nếu tôi tích nhầy cứ màu đen vào đây thì có phải chỗ này biến mất hình không? Nhìn thấy chưa? Rồi chỗ này tôi sẽ làm một cái miếng chỗ này, đây là mất hình. Nhưng cái này đẹp này, nhìn chỗ này chưa? Tích một phát vào đây ăn chỗ này. Xong chưa? Thì bây giờ sau khi đã được định hình, tôi thu nhỏ đầu vũ xuống, tôi tích phần cổ. Tôi không tích tràn lan mà tôi chỉ tích cái phần gần bên trái thôi. Còn bên phải tôi buông. Hiểu cái này phần buông chưa? Tích vào đây cho tôi cái. Xong chưa? Sau khi đã làm xong cái phần này, thu nhỏ này, tôi hỏi bạn nhá, bây giờ chơi trò này, tích vào đây. Tôi ấn vào Ctrl Y thì có phải những cái phần thủng ấy lại phần hiện hình không? Còn những cái phần hiện hình như này thủng không? Ctrl Y cho xem. Có nhìn thấy cái ảnh của tôi ra chất ná chưa? Ok, tích vào đây, tích vào đây. Xong rồi, tôi chỉ làm rõ cái phần này thôi. Nào, sau khi tích xong thì tôi sẽ ấn vào D và màu trắng tôi tích vào đây để nó rõ cái phần này ra. Hiểu cái phần này chưa? Xong rồi. Bây giờ bạn muốn nó là màu gì thì nó là màu đấy. Bây giờ bạn sẽ chọn cái background xuống dưới, bạn chọn nó một cái màu xanh như thế này thì nó vẫn đổ được cho các bạn, nhìn thấy chưa? Màu đẹp đâu. Bây giờ bạn muốn toàn bộ cái này màu xanh không em? Còn nhớ cái trò là lập ra một layer mới, đổ một cái màu. Sau đó cho chui vào bằng Ctrl Alt gì? G, nhìn chưa chưa? Và phải dùng hòa trộn là gì? Các bạn có nhìn cái này của tôi không? Nếu tôi hỏi bạn cái này, nếu tôi là gradient thì sao? G nhá. G của chúng ta đâu? G đây. Màu của chúng ta đâu? Đây. Cho các bạn xem, bạn có thể chọn xanh, đỏ, tím, vàng tùy theo tính chất của các bạn. Ví dụ tôi chọn vào tím, tôi kéo từ đây đến đây được không ạ? Nhìn thấy không? Có thể làm poster được không ạ? Và cái này tôi hỏi bạn là nếu tôi lập ra một name mới và tôi đánh một cái chữ được vào đây được không ạ? Cái chữ này của tôi thì tôi sẽ để màu đỏ được không em? Làm poster hay không để do mình kiếm được hình có đẹp hay không thôi. Như này chưa? Nào T, hãy chọn vào đây cho tôi một cái màu nó là liên quan đến màu đỏ nhá. Nhìn thấy chưa? Và bây giờ tôi hỏi bạn, tôi làm mặt nạ cho nó được không ạ? Tôi chọn bút B là màu gì? Màu gì đây? Ok, X. Tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm. Nhìn thấy cái chữ lá cây tôi chưa? Nó có sự đồng bộ giữa hình và nền. Tôi có thể đảo ngược được không em? Ctrl Y. Nhìn này chưa? Chữ này. Hãy chọn vào X là màu trắng, tích vào đây. Chữ tôi đây. Các bạn có nhìn thấy chữ tôi chưa? Này. Chữ nếu không rõ ràng giữ phím Ctrl quay trở lại vùng tròn. Còn nhớ không ạ? Sau đó lập lên một name mới được không ạ? Sau đó dùng công cụ M, chuột phải vào vùng chọn và chọn vào gì? Và cái này là màu gì ạ? Chắc là đỏ đúng không ạ? Được chưa? Chọn số 8 nhá. Ui trời, to quá. M, chuột phải chọn vào stroke. Cái này phải nhớ đấy, không phải là qua đâu ạ. 2. Ấn OK. Nhìn thấy chữ chưa? Hãy để lệch cái chữ được không? Đấy nha, có nghĩa là thực ra là tôi cũng không bắt bạn phải lệch, nhưng mà bạn cứ xem cái nào nó đẹp thì bạn sẽ giữ lại, còn không đẹp thì bạn có thể điều khiển thay thế mà. Nhìn thấy chưa? Và đây là một trong những phương án. Nhìn thấy chưa? Hiểu cái này chưa đã? Nếu bạn có một chất màu nước được không ạ? Nhưng người ta có rất nhiều giải pháp nhé. Ctrl O. Người ta làm poster đấy, người ta cũng làm đẹp lắm. Bởi vì là khi tôi chọn vào phần gì download, tôi chọn vào giày thể thao, tôi chọn vào biểu tượng như này được không ạ? Ví dụ đây là một cô gái trông rất là hấp dẫn. Được chưa? Đấy, các bạn nhìn thấy ảnh đẹp không? Rồi,
Do là cô gái đặt như này, tôi có thể làm một phương pháp, tôi lập ra một layer mới. Tôi muốn tạo ra một cái background cho cô gái mà tôi rất là lười về đi cắt hình, thì phải chơi trò này. Tôi chọn một phím Y ngắn mà chỉ vị trí màu đậm của cô gái và tôi đổ màu nhá. Được không ạ? Thấy đen xì chưa? Cho cô gái lên phía trên của cái ảnh của tôi. Cho lên trên, được chưa? Bây giờ hãy dùng bút B. Và bút B lúc này thì các bạn nhớ là tôi sổ xuống. Tôi không thích dùng nước cây, mà tôi năn chuột xuống. Bắt đầu tôi đi tìm cái nơi được gọi là bút màu nước. Chắc có lẽ là trong đây cũng có. Nó nhiều bút nên là các bạn sẽ mất thời gian trong cái chuyện là đi kéo giống như tôi như này. Nên là sau này thì các bạn có thể chọn ra bút này, nhìn thấy chưa? Ok, tôi sẽ lăn chuột xuống rất nhiều thể loại bút khác nhau. Cứ lăn chuột thôi, chờ đợi đến cái đoạn mà có cái bút màu nước. Đây, bút màu nước của tôi rồi, tôi tích vào đây. Có nhìn thấy chỗ này không ạ? Có nhìn thấy chỗ này không ạ? Nhìn chưa? Các bạn được quyền chọn rất nhiều thể loại bút màu nước. Đây ạ. Các bạn thu nhỏ đầu bút xuống và xoay cái đầu bút xuống như thế này được không ạ? Nhìn chưa? Ok, xoay như này được không? Ví dụ nhá, các bạn tích vào đây thì có phải nó sẽ tối thui này không? Có đúng không nào? Bây giờ thay cho việc tối thui như thế thì tôi sẽ tạo ra mặt nạ cho nó được không ạ? Và mặt nạ đã là mặt nạ thì tôi cứ chọn màu gì? Màu đen trước đi. Màu đen thì làm gì ạ? Tôi sẽ tích vào đây, tôi cho đầu bút nó to ra và tôi nằm chuột xuống, tôi đặt vào đây được không ạ? Nào, X. Thấy mất chưa? Mất hình chỗ này chưa? Nhưng các bạn có nhìn thấy cái chất này nó giống như là chất tôi vệt ra một cái vệt sơn không? Thì thay cho việc cái này là đang mất hình đúng không? Thì bây giờ tôi cầm cái mặt nạ tôi đảo ngược lại được không ạ? Ctrl Y. Nhìn chất chưa? Và bây giờ sau khi đã chất như này rồi thì bây giờ làm thế nào để cho tay nó thò ra ngoài đúng không? Hãy chọn cô gái cho tôi. Nhân bản lên bằng Ctrl G. Và sau khi Ctrl G xong thì các bạn để ý cho tôi là tôi sẽ đổ toàn bộ cái này là background màu trắng. Biết màu trắng để làm gì không? Đổ mỗi cái tay thôi, thò ra ngoài. Hiểu cái đấy chưa? Người ta làm quảng cáo thể thao, người ta cũng chơi cho chạy theo một cái vệt màu vệt sơn em. Xong rồi cho thò chân ra ngoài, thò tay ra ngoài là được. Nhìn này. Và sau khi tôi làm xong, các bạn có đồng ý tôi ấn số 5 không? Nhìn số 5 chưa? Số 5 để làm gì ạ? Nhìn nó ra cái phần tay để tôi đồ theo ạ. Phóng to. Được chưa? Bây giờ biết pen chứ. Chọn vào đấy. Tích đồ vào đây được không ạ? Tất nhiên phải đồ chính xác nhé, chứ không phải đồ như kiểu của tôi áng áng nhỉ, toi đấy. Nhìn chưa? Đoạn trong tôi không quan trọng nên là tôi sẽ cứ đồ thoải mái đi ạ. Được chưa? Rồi, sau khi làm xong tôi ấn vào Ctrl Enter và lúc này tôi đổ màu cho nó được không ạ? Đổ bằng màu gì đây? Màu đen được không ạ? Đen thì có phải bị mất không em? Hãy đảo ngược bằng Ctrl gì? Đang đen đánh trắng là Ctrl Y như này đúng không ạ? Thì cái này các bạn chỉ cần tăng cái giá trị này lên 100 thôi. Có nhìn cái phần tay này thò ra ngoài chưa? Hiểu cái này chưa đã? Nhưng các bạn có thấy là cái chất này chưa? Cái chất này sau này khi bạn đặt chữ, đặt hình vào nó đều đẹp hết mà không phải cắt hình không em? Tôi có cắt hình đâu. Cái này là một trong những phương pháp là khi bạn có file thiết kế, bạn muốn áp cái hình trên phiên bản áo thun là người ta sẽ xung quanh người ta sẽ dùng ngay. Còn nếu không nhá, nhìn này, Ctrl Z này, Ctrl Enter, tôi sẽ xóa toàn bộ cái này đi cho các bạn xem. Cái này tôi sẽ làm lại. Đây ạ, tôi sẽ xóa cái này đi. Cái này đúng không? Tôi sẽ đổ một cái màu trắng trước nhá. Nhìn chưa? Lúc này tôi chọn bút B khác. Tôi không thích bút B nữa, bút B này của tôi cơ. Nhìn chưa? Bút B to như này cơ mà. Rồi chúng ta cứ năn chuột lên xem một tí nữa xem nó còn cái bút nào khác không. Cứ đi kiếm được nhiều cái bút màu nước đây, thu nhỏ lại, được chưa? Rồi, sau khi đã có bút này tôi bắt đầu đặt F5. Tôi điều chỉnh cho nó bút thứ nhất là giãn ra. Thứ hai xếp ra mic để chỉnh cho nó to nhỏ và độ xoay đúng không? Nhìn thấy cái của tôi chưa? Và sau khi độ xoay xong thì các bạn có thể chỉnh vào cái độ alpha cho nó. Rồi nhá, xong chưa? Rồi bây giờ thì phóng to đầu bút lên. Tầm này được không ạ? Vậy thì nó vừa có to nhỏ vừa có xoay với các kiểu rồi đúng không? Thì bắt đầu chúng ta sẽ chơi một cái trò sau màu đen. Tôi tích thẳng vào cái mặt của cô gái. Nhìn chưa? Tích vào đây nó, các bạn có thấy nó tự xoay các kiểu không?
Ok, tích vào đây, tích vào đây, tích vào đây, tích vào đây. Cái này chuyên gia làm cho trà. Em biết trà không? Làm cách này cực kỳ ok luôn. Thu nhỏ đầu bút này, nhìn chưa? Và sau khi làm xong này, các bạn có đồng ý với tôi tích vào đây, tôi đảo ngược lại bằng Ctrl Y không? Nhìn cô gái tôi chưa? Em nhìn thấy cô gái chưa? Việc còn lại chỉ việc làm sao? Thu nhỏ đầu bút này, chỉ vào cái mặt nó nhiều lên một tí, X. Chỉ vào mặt, nhìn chưa? Để nó sao? Xuất hiện mặt nó rõ hơn được không ạ? Nhìn chưa? Những cái quần này chất liệu à? Em có nhìn thấy những cái vết xước này chưa? Nó tạo ra một chất bụi cho các bạn. Các bạn có thể quảng cáo cho hip hop. Các bạn có thể quảng cáo cho những thứ khác mà các bạn mong muốn. Nha. Nhìn bút này chưa? Ok, vừa rồi thì tôi đã giới thiệu cho các bạn về cách tạo bút bằng gì? Bằng ảnh, lá cây, lá kiếc cái thứ. Tôi sẽ gửi cho bạn lá cây. Rồi bây giờ thì các bạn lại tiếp tục thực hành cho tôi cái. Nào, bây giờ thì gửi lá cây nhá. Luyện tập mấy cái lá cây tí cho nó vui. Nào, chọn vào hình họa. Đã quên mất. Chúng ta chọn vào hình họa này. Chúng ta chọn vào đồ họa và chúng ta sẽ chọn vào các loại cá. Các loại như thế này tôi sẽ gửi cho các bạn hết. Cái này cũng gửi luôn. Nào các bạn nhìn này. Các bạn biết tại sao mà người ta lại vẽ bằng ra cái này được không? Con nhìn thấy chân dung không? Cái này dễ. Tôi thề các bạn luôn là cái này các bạn vẽ được không? Muốn vẽ được cái này không? Hãy làm mặt nạ tô theo cái đường này, cứ vẽ mắt xong vẽ mũi xong tí nữa đảo ngược lại ra cái này luôn. Nhá. Ok, bây giờ thì các bạn sẽ ngồi luyện cho tôi cái này. Cô gái. Đâu rồi nhỉ? Chúng ta sẽ chọn cô gái là cái thư viện ảnh. Chúng ta chọn vào biểu tượng là. Rồi, chọn một cô gái vậy. Rồi, bây giờ chúng ta luyện nhá. Nhìn chưa? Phông to. Rất nhiều thể loại gỗ kia cái thứ này. Đầy lên. Cái này tôi tắt đi. Nên sau này ấy, chúng ta đi kiếm những cái thể loại hoa hoét ấy, nó đều tác dụng cửa sổ E. Chúng ta chọn vào biểu tượng là của cái thư viện ảnh. Chúng ta chọn vào phần background. Trong background thì tôi sẽ có cái phần đó là tím vàng bạc cây cối. Có nhìn cái này không? Nào, các bạn nhìn vào đây cho tôi. Có nhìn cái này không? Các bạn muốn lấy cái này thành hoa được không? Thì có phải chúng ta chọn vào gì? Select, chúng ta chọn vào color và chúng ta chỉ vào bông hoa như này đúng không? Kéo lên như này. Nhìn chưa? Ấn OK thì có phải chọn được bông hoa không? Lại Ctrl C, lại chọn vào edit, lại biến hình bông. Nhìn này chưa? Vậy thì sau khi biến này tôi hỏi bạn nhá, tôi chỉ cần tích vào đây thôi. Nào, nhìn nhá. Lập ra một layer mới, OK, tích vào đây. Có nhìn thấy lá cây chưa? Thích lá cây màu gì chả được, hoa vàng nhá. Màu vàng thì có nghĩa là hợp lý hơn đúng không? Hiểu cách làm chưa? Hãy tạo ra các loại chất loại background cực kỳ đẹp luôn bằng cách này. Rồi bây giờ này các bạn ngồi luyện cho tôi nhá.